Lâm Hiểu Linh quay đầu nhìn Trương Dịch dò hỏi ý kiến. Hắn ta khẽ gật đầu, cô mới mở cửa cho Phương Viên bước vào. Phương Viên khẽ gật đầu chào Lâm Hiểu Linh với thái độ lịch sự. Trước người phụ nữ được mệnh danh là đệ nhất mỹ nhân đảo Đông Cực, ánh mắt hắn ta giữ một khoảng cách nhất định, không dám tỏ ra bất kính. Dù trong lòng biết rõ cô gái này đã trở thành người của Trương Dịch trong chưa đầy một tuần, nhưng là một người đàn ông bình thường, Phương Viên khó tránh khỏi những suy nghĩ riêng. Dù vậy, tất cả những gì hắn ta dám làm chỉ là đôi lúc để trí tưởng tượng bay xa. Đến trước mặt Trương Dịch, Phương Viên cúi nhẹ người, cung kính báo cáo. Trương Tổng, hôm nay có người từ Đại học Tinh Hoa đến. Đại học Tinh Hoa? Trương Dịch nhớn mày, ngạc nhiên, sao họ lại mò tới đảo Đông Cực? Có phải lại muốn mời tôi đầu tư một dự án gì đó không? Không phải là Đại học Tinh Hoa ở Thịnh Kinh mà ngài quen thuộc, Phương Viên giải thích. Đây là chi nhánh Đại học Tinh Hoa ở đảo Đông Cực. Trương Dịch sực nhớ ra, trước đây một phần học viện ưu tú của Thịnh Kinh đã chuyển đến đảo Đông Cực. Dù danh tiếng quốc tế không bằng cơ sở chính, nhưng tại đảo Đông Cực, đây vẫn là học viện hàng đầu. Họ tìm tôi có chuyện gì? Trương Dịch hỏi, giọng bình thản. Họ nghe nói ngài đến đảo Đông Cực và muốn mời ngài đến trường diễn thuyết, một buổi giao lưu với sinh viên và giảng viên. À, là chuyện này à? Trương Dịch gật gù, không quá ngạc nhiên. Ở thời điểm hiện tại, hắn có sức ảnh hưởng lớn trên trường quốc tế. Dù đến bất cứ đâu, các trường học danh tiếng đều muốn mời hắn diễn thuyết, không chỉ để khẳng định uy tín mà còn để tạo danh tiếng cho trường mình. Đưa một tấm poster tuyên truyền ghi, doanh nhân xuất chúng và lãnh đạo khoa học công nghệ Trương Dịch từng đến giao lưu tại đây chắc chắn là một cách quảng bá không tồi. Phương Viên hỏi tiếp, Trương Tổng, ngài có muốn nhận lời không? Trương Dịch khẽ vuốt cằm, trầm ngâm suy nghĩ. Hắn không ngại việc đứng trên bục giảng trước các sinh viên đại học, những người trẻ tuổi chẳng cách hắn bao nhiêu tuổi, chỉ khoảng 6, 7 năm. Giao lưu cùng họ không phải chuyện khó khăn gì. Quan trọng hơn, những sinh viên ưu tú của Đại học Tinh Hoa sau này có thể trở thành những nhân vật chủ chốt, định hình tương lai của đảo Đông Cực. Đây là cơ hội tốt để xây dựng mối quan hệ và ảnh hưởng. Rất nhiều sinh viên tốt nghiệp từ Đại học Tinh Hoa, về sau đều trở thành những quan chức cấp cao hoặc nhà quản lý chủ chốt trong các tập đoàn lớn. Nếu có thể gây ảnh hưởng đến họ từ bây giờ, đó sẽ là cách thức gián tiếp nhưng hiệu quả để định hình tương lai của đảo Đông Cực. Trương Dịch khẽ gật đầu. Chuyện này không thành vấn đề. Tuy nhiên, tôi chỉ ở lại đảo Đông Cực vài ngày. Bảo họ sắp xếp, trong vòng 3 ngày phải xác định thời gian cụ thể. Nếu không, tôi sẽ không còn thời gian đâu. Phương Viên cũng gật đầu, đáp. Tôi hiểu, tôi sẽ lập tức làm việc với phía Đại học Tinh Hoa để sắp xếp mọi thứ thật tốt. Rời khỏi phòng của Trương Dịch, Phương Viên nhanh chóng gọi điện thoại liên lạc với phía Đại học Tinh Hoa. Người phụ trách lần này là Phó Hiệu trưởng Hàn Tư Miểu, người đã trực tiếp đến tìm Trương Dịch hôm nay. Hiệu trưởng Hàn. Phương tiên sinh, ngài Trương Dịch có đồng ý đến trường chúng tôi không? Trong lòng Hàn Tư Miểu lúc này tràn đầy hy vọng. Những năm gần đây, Trương Dịch đã trở thành một nhân vật danh tiếng quốc tế, không chỉ sở hữu khối tài sản khổng lồ mà còn ghi dấu ấn chói sáng trong lĩnh vực khoa học công nghệ. Điều này khiến hắn được vô số người trẻ trên đảo Đông Cực ngưỡng mộ, đặc biệt là trong giới học thuật, nơi không ít người coi Trương Dịch là thần tượng. Thậm chí, trong đội ngũ giảng viên của Đại học Tinh Hoa, cũng không thiếu những người hâm mộ cuồng nhiệt Trương Dịch. Khi nghe tin hắn đến đảo Đông Cực, lãnh đạo Đại học Tinh Hoa ngay lập tức quyết định mời Trương Dịch đến diễn thuyết. Nếu có thể thuyết phục hắn đầu tư vào trường, thì đó sẽ là một thành công ngoài mong đợi. Dẫu sao, với khối tài sản hiện tại, Trương Dịch đã nằm trong top 5 người giàu có nhất theo xếp hạng chính thức. Bởi vậy, việc mời được một nhân vật có cả danh tiếng và tài sản như Trương Dịch đến với trường là một phi vụ có lãi lớn mà không lo thua thiệt. Trong cuộc trao đổi, giọng nói của Phương Viên thể hiện sự lịch sự nhưng không giấu chút ngạo nghễ. Phía Trương Tổng cơ bản không có vấn đề gì lớn, nhưng thời gian của ngài ấy khá hạn hẹp, vì vậy các anh phải chuẩn bị tất cả trong vòng 2 ngày. Thêm nữa, Trương Tổng thường rất ít khi tham gia các sự kiện công khai như hội thảo hay diễn thuyết. Lần này ngài ấy phá lệ vì tình cảm với đồng bào. Vì vậy, yêu cầu các anh phải đảm bảo mọi khâu tổ chức, an ninh và các quy trình phải đạt mức tốt nhất. Nghe được Trương Dịch đồng ý, Hàn Tư Miểu mừng rỡ vô cùng, vội đáp. Tốt, tốt lắm, xin ngài yên tâm, chúng tôi sẽ chuẩn bị mọi thứ với tiêu chuẩn cao nhất để đón tiếp Trương Dịch tiên sinh. Phương Viên nhếch môi cười nhẹ, hỏi lại. Tiêu chuẩn cao nhất là như thế nào? Trương Tổng từng gặp một số chuyện không vui khi đến đảo Đông Cực. Với số lượng người tham dự lớn như thế, các anh có đảm bảo không để xảy ra bất kỳ sự cố nào không? Hàn Tư Miểu khẽ nuốt nước bọt, cảm thấy hơi lúng túng. Trong lòng, ông không nhịn được mà âm thầm mắng mỏ người chịu trách nhiệm tổ chức trước đây. Sau đó, ông nhanh chóng trấn an. Ngài yên tâm, chúng tôi sẽ phối hợp chặt chẽ với phòng an ninh thành phố Tề Bắc để đảm bảo toàn bộ trật tự tại Đại học Tinh Hoa trong sự kiện. Tuyệt đối sẽ không có bất kỳ sự cố nào xảy ra. Vậy thì tốt nhất là như thế, Phương Viên đáp gọn, giọng vẫn giữ vẻ điềm nhiên.
Sau khi trở về, nội tâm Trần Tử Duy rối bời, đầy những suy nghĩ phức tạp. Điều kiện mà Trương Dịch đưa ra không phải quá khó để chấp nhận, nhưng một khi đồng ý, thực chất tương lai tập đoàn Mediatek sẽ không còn thuộc về hắn ta mà sẽ trở thành sân chơi của Trương Dịch. Trần Tử Duy hiểu rất rõ năng lực và dã tâm của Trương Dịch. Từ việc đẩy Amazon ra khỏi thị trường Trung Quốc, thao túng thị trường điện thoại di động trong nước, đến việc hạ bệ Lục Quế Viên, một thế lực thống trị bất động sản nội địa khiến chủ tịch của nó phá sản và buộc phải từ chức. Tất cả những gì Trương Dịch làm đều thể hiện sự quyết đoán và tàn nhẫn, không hề nhân nhượng. Điều khiến Trần Tử Duy lo lắng là nếu đồng ý với yêu cầu của Trương Dịch, thì tương lai, dù có giữ được vị trí chủ tịch tập đoàn Mediatek, hắn ta cũng chỉ là một con cờ trong tay Trương Dịch mà thôi. Thế nhưng, nếu từ chối thì sao? Rất có thể, đến cơ hội làm quân cờ hắn ta cũng chẳng có. Hiện tại, Quách Phượng Nghi đã tỏ ra bất mãn với hắn, nhất là kể từ khi Trương Dịch đến đảo Đông Cực. Hai bên gần như công khai đối đầu, không còn giữ lại chút gì trên bàn đàm phán. Nếu thất bại trong cuộc chiến quyền lực này, Trần Tử Duy thậm chí không thể giữ được một vị trí nhỏ trong tập đoàn. Người kế nhiệm của Quách Phượng Nghi chắc chắn sẽ làm mọi cách để loại hắn ta khỏi hệ thống. Thế giới này luôn vận hành theo quy luật công bằng, muốn đạt được điều gì, bạn phải trả một cái giá tương xứng. Trương Dịch cũng không đời nào giúp đỡ hắn ta một cách vô điều kiện. Điểm này, Trần Tử Duy đã chuẩn bị tâm lý từ trước. Tuy nhiên, hắn ta không ngờ rằng tham vọng của Trương Dịch lại lớn đến như vậy. Trên đường trở về, càng suy nghĩ, Trần Tử Duy càng không thể đưa ra quyết định cuối cùng. Không về nữa, đổi tuyến đường, đến núi Nguyệt Tuyền. Hắn ta ra lệnh cho tài xế. Dạ, Trần Tổng. Người tài xế lập tức quay xe, hướng về phía núi Nguyệt Tuyền. Biệt thự của Trần Hoành Viễn, cha của Trần Tử Duy, nằm tại khu vực này. Trần Hoành Viễn, người cùng thế hệ với Quách Phượng Nghi, đã từng xây dựng cơ nghiệp từ việc kinh doanh nhỏ lẻ. Về sau, ông phát đạt nhờ đầu tư cùng Quách Phượng Nghi. Tuy nhiên, khác với sự ham mê quyền lực của Quách Phượng Nghi, Trần Hoành Viễn đã quyết định nghỉ hưu khi hơn 60 tuổi, tận hưởng cuộc sống an nhàn nơi núi rừng. Ít ai biết rằng, việc nghỉ hưu của ông là kết quả của một thỏa thuận với Quách Phượng Nghi. Nếu Trần Hoành Viễn không rút lui, thì con trai ông Trần Tử Duy sẽ không bao giờ có cơ hội tiến lên vị trí cao hơn. Tập đoàn sẽ không cho phép gia đình họ Trần xuất hiện hai nhân vật nắm giữ vị trí phó chủ tịch cùng lúc. Dù đã lui về ở ẩn, Trần Hoành Viễn vẫn âm thầm hỗ trợ con trai trong cuộc chiến giành quyền lực tại tập đoàn Mediatek. Lần này, đối mặt với khó khăn, Trần Tử Duy quyết định tìm đến cha để xin ý kiến. Khi hắn ta đến nơi, Trần Hoành Viễn đang chạy bộ trên con đường dẫn lên núi. Với mái tóc đen bóng và tinh thần sáng láng, ông trông trẻ trung hơn tuổi thật rất nhiều, giống như một người đàn ông ngoài 50 thay vì đã bước sang tuổi 70. Việc về hưu sớm cho phép ông tận hưởng cuộc sống thanh nhàn, hoàn toàn đối lập với hình ảnh mệt mỏi, tiêu tụy của Quách Phượng Nghi. Giờ đây, Quách Phượng Nghi không chỉ già nua, gầy gò mà tóc bạc gần hết, để lại vài sợi thưa thớt trên đỉnh đầu, một hình ảnh trái ngược rõ nét. Gặp cha mình, Trần Tử Duy kể lại toàn bộ điều kiện mà Trương Dịch đã đưa ra. Trần Hoành Viễn lặng lẽ lắng nghe, sau đó trầm ngâm suy nghĩ thật lâu. Quả nhiên Trương Dịch là một nhân vật kiêu hùng. Tham vọng lớn đến mức này, nếu đổi lại là người khác, đúng là chỉ có thể gọi là nằm mơ giữa ban ngày. Ông cảm thán, giọng đầy ý tứ sâu xa. Trần Tử Duy bước chậm bên cạnh cha mình, cả hai men theo con đường núi, chậm chậm tiến lên. Mặc dù đã về đêm, nhưng ánh sáng từ những chiếc đèn đường hiện đại chiếu rọi xung quanh khiến mọi thứ rõ ràng đến lạ. Tất cả hệ thống đường xá, cảnh quan hai bên đều do chính Trần Hoành Viễn bỏ tiền xây dựng. Hiện tại, Quách Phượng Nghi đã lớn tuổi, sức lực cũng dần suy yếu. Nếu không, ông ta đã chẳng giao nhiều việc quan trọng cho người khác xử lý. Trần Tử Duy mở lời, giải thích lý do mời Trương Dịch tham gia. Con lo rằng, trước khi Quách Phượng Nghi hoàn toàn lui về, ông ta sẽ định sẵn người kế nhiệm. Với thế lực hiện tại của chúng ta, e rằng khó lòng đối đầu được. Xua hổ nuốt sói. Chỉ với vài từ, Trần Hoành Viễn đã nói lên bản chất vấn đề. Con mời Trương Dịch đến, quả thực có thể đối phó được với Quách Phượng Nghi. Tuy nhiên, kết quả tốt nhất là cả hai bên đều thiệt hại nặng nề, để con ngư ông đắc lợi. Nhưng, làm như vậy cũng rất rủi ro, ông nói, ánh mắt nghiêm trọng nhìn con trai. Chỉ cần sơ suất một chút, con có thể bị cả hổ lẫn sói nuốt chửng. Điều quan trọng nhất là làm sao để giữ được sự cân bằng. Trần Tử Duy gật đầu, giọng đầy trăn trở. Nhưng con vẫn chưa rõ làm thế nào để đạt được sự cân bằng ấy. Quách Phượng Nghi sẽ không bao giờ từ bỏ quyền lực, đặc biệt là khi ông ta đã có người kế nhiệm trong tâm trí. Ngược lại, Trương Dịch vẫn có thể đàm phán. Nhưng như chính ông ấy đã nói, nếu con không thể hiện đủ thành ý, ông ấy cũng chẳng có lý do gì để giúp con. Nghe đến đây, Trần Hoành Viễn bỗng bật cười lớn. Ha ha, con vẫn còn non nớt lắm. Trần Tử Duy vội vàng đáp. Con ngu dốt, xin cha chỉ giáo thêm. Trần Hoành Viễn chậm rãi nói. Khi giao dịch với bất kỳ ai,
Điều đầu tiên con cần nghĩ không phải là mình được hay mất gì, mà phải hiểu rõ điều đối phương thực sự muốn là gì. Người ta thường nói, biết người biết ta, trăm trận trăm thắng. Hiểu rõ nhu cầu của mình thì dễ, nhưng hiểu được đối phương lại vô cùng khó. Ông nhẹ nhàng đập 2 lần lên ngực con trai. Con đã nghĩ kỹ chưa? Trương Dịch thực sự muốn gì? Nghe xong, Trần Tử Duy không khỏi bối rối, lẩm bẩm. Điều hắn muốn chẳng phải quá rõ ràng sao? Chính là muốn nuốt trọn tập đoàn Mediatek. Dưới tay hắn, các công ty bị thâu tóm đã nhiều không đếm xuể. Chỉ là con không ngờ, tham vọng của hắn lại lớn đến mức này, nhắm tới toàn bộ tập đoàn Mediatek. Điều kiện mà Trương Dịch đưa ra rất rõ ràng, hắn muốn biến tập đoàn Mediatek thành tài sản của mình, nhưng vẫn để lại một phần cổ phần cho Trần Tử Duy và đồng ý để hắn ta giữ chức chủ tịch. Trần Hoành Viễn khẽ mỉm cười đầy ẩn ý. Con nghĩ kỹ lại đi, hắn ta thực sự muốn tập đoàn Mediatek sao? Trần Tử Duy lặng người, nếu cha nói vậy, hẳn phải có lý do sâu xa. Nhưng nếu không phải tập đoàn Mediatek, thì Trương Dịch còn muốn gì nữa? Mediatek là một trong những tập đoàn dẫn đầu thế giới về chất bán dẫn. Đột nhiên, một tia sáng lóe lên trong đầu Trần Tử Duy, hắn ta như vừa nhận ra điều gì đó. Đúng vậy, tập đoàn Mediatek quả thực là một đế chế khổng lồ. Nhưng trong ngành chất bán dẫn hiện nay, vị thế của chúng ta đã dần suy yếu. Với Trương Dịch, nếu hắn muốn, hoàn toàn có thể xây dựng một tập đoàn chất bán dẫn lớn hơn Mediatek bất cứ lúc nào. Không nhất thiết phải hao tâm tổn trí để chiếm đoạt chúng ta. Muốn thâu tóm một tập đoàn siêu cấp là điều thường chỉ có trong mơ. Độ phức tạp trong quá trình này khó có thể tưởng tượng, bởi trong lịch sử kinh doanh, các vụ mua lại những tập đoàn quy mô như Mediatek rất hiếm hoi, đếm được trên đầu ngón tay. Tuy nhiên, điều này không phải chưa từng xảy ra. Các tập đoàn từng là bá chủ ngành nghề, khi xuống dốc, thường để lại nhiều giá trị và trở thành mục tiêu bị thâu tóm. Nhưng đối với Trương Dịch, tập đoàn Mediatek thực sự có giá trị gì? Họ là một tập đoàn sản xuất khoa học kỹ thuật lớn, sở hữu hàng nghìn dây chuyền sản xuất và độc quyền kỹ thuật. Nhưng tất cả những điều đó đã bị thay thế bởi sản phẩm công nghệ của Trương Dịch, chẳng hạn như máy in chip vi xử lý Hải Âu. Với tình hình hiện tại, tại sao Trương Dịch lại phải bỏ công sức để nhắm vào tập đoàn Mediatek? Không chỉ quá trình thâu tóm vô cùng khó khăn, mà chi phí bỏ ra cũng đủ để ông xây dựng từ đầu một tập đoàn chất bán dẫn còn lớn hơn Mediatek. Hơn nữa, Mediatek là trụ cột kinh tế của đảo Đông Cực. Dù Trương Dịch có ý định thâu tóm, các cơ quan chính quyền tại đây cũng sẽ đưa ra lực cản rất lớn. Nhìn từ mọi góc độ, ý định này dường như chẳng có lợi ích gì rõ ràng. Suy nghĩ mãi mà không hiểu, con thật sự không hiểu tại sao hắn ta lại làm như vậy, Trần Tử Duy trầm ngâm sau một hồi cân nhắc. Câu nói của Trương Dịch rằng ông không coi Mediatek vào mắt cũng bắt đầu trở nên rõ ràng hơn. Với Trương Dịch, Mediatek không thể mang lại lợi ích thực sự. Trần Hoành Viễn, với hai tay chắp sau lưng, nhìn về ánh đèn rực rỡ từ thành phố Tề Bắc bên dưới. Từ trên núi, cảnh sắc phồn hoa của thành phố càng trở nên nổi bật. Không phải chuyện gì cũng nên được xem xét từ góc độ trước mắt. Có lẽ Trương Dịch nhắm đến thứ gì đó ở tầm sâu hơn. Lời nói của cha khiến Trần Tử Duy bắt đầu cảm nhận được điều gì đó. Anh hỏi. Ý của cha là, hắn ta chỉ muốn sử dụng Mediatek như một bàn đạp để tiến vào thị trường đảo Đông Cực. Với năng lực của Trương Dịch và nguồn vốn khổng lồ trong tay, đến lúc đó, đừng nói là tiến vào thị trường đảo Đông Cực, mà kiểm soát toàn bộ huyết mạch kinh tế của đảo này cũng không phải là điều viển vông. Trần Hoành Viễn cười nhạt, ánh mắt trở nên sâu xa. Giờ con còn nghĩ rằng những gì hắn ta làm là vô nghĩa nữa không? Cuối cùng, Trần Tử Duy như bừng tỉnh, thở ra một hơi dài. Thì ra là vậy, thì ra là vậy. Trần Hoành Viễn cũng không giấu nổi cảm thán. Trương Dịch quả thực là một nhân vật phi thường, hắn ta mưu tính quá lớn. Một khi hắn ta thực hiện thành công, không chỉ kiểm soát được tập đoàn Mediatek, mà còn chi phối cả nền kinh tế đảo Đông Cực. Từ đó ảnh hưởng đến cả hệ thống chính trị nơi đây. Thật lợi hại, cách đây 2.000 năm, có Lã Bất Vi mưu lợi kiểm soát một quốc gia. Ngày nay, có Trương Dịch dùng Mediatek để nắm quyền đảo Đông Cực. Những nhân vật như vậy, ngàn năm khó gặp. Nhưng hắn ta có thể làm được sao? Nghe có vẻ như một giấc mơ viển vông, Trần Tử Duy nghi ngờ hỏi. Trần Hoành Viễn bật cười lớn. Nhưng nếu hắn ta làm được thì sao? Khi đó, con có nghĩ đến đảo Đông Cực sẽ trở thành cái gì không? Lời nói của cha khiến Trần Tử Duy rơi vào trầm tư sâu sắc. Ý nghĩ ấy khiến anh không khỏi toát mồ hôi lạnh. Vậy chúng ta phải làm gì đây? Nếu ông ta thực sự đạt được tham vọng đó, chẳng phải chúng ta sẽ trở thành tội nhân sao? Tội nhân? Trần Hoành Viễn cười khẩy, ánh mắt đầy danh mãnh nhìn con trai. Con trai à, đừng quên gia đình chúng ta đã đến đảo Đông Cực bằng cách nào. Sắc mặt Trần Tử Duy trầm lại, anh nghiêm túc nói. Con đương nhiên nhớ rõ, gia tộc Trần nhà chúng ta gốc gác ở Vân Thành, Tấn Tây. Năm đó, cụ cố đã theo hiệu trưởng Giang đến đảo Đông Cực, cắm rễ ở đây suốt 71 năm qua. Trần Hoành Viễn khẽ gật đầu. Con còn nhớ được như vậy là tốt,
Đảo Đông Cực, dù thế nào đi nữa, chỉ cần vẫn còn trong tay người nhà mình là đủ. Nếu Trương Dịch thực sự có thể mang nó quay trở lại, cũng xem như giúp cụ Cố hoàn thành tâm nguyện năm xưa. Hơn nữa, khi đã thỏa thuận trên tinh thần thương mại, nếu Trương Dịch cam kết sau khi thành công trả lại cho chúng ta số cổ phần đầy đủ và phân chia theo tỷ lệ 28 giữa Quách Phượng Nghi và các cổ đông khác, thì còn gì để mà phản đối. Tự nhiên chúng ta phải đồng ý với ông ấy. Trần Tử Duy khẽ gật đầu, giọng dứt khoát. Cha, con hiểu rồi. Sáng hôm sau, Trần Tử Duy đến khách sạn nơi Trương Dịch lưu trú để trực tiếp đưa ra quyết định của mình. Ngài Trương, tôi sẽ cố gắng hỗ trợ ngài đạt được mục tiêu. Đổi lại, tôi muốn ngồi vào vị trí chủ tịch tập đoàn Mediatek. Đôi mắt Trần Tử Duy sáng rực, nhìn thẳng vào Trương Dịch khi nói. Trương Dịch mỉm cười, đưa tay vỗ nhẹ. Tốt lắm, anh đã chọn đúng cách làm thông minh nhất. Bởi lẽ, ngay cả khi không có anh, tôi cũng có thể khiến tập đoàn Mediatek sụp đổ. Chỉ là, nếu làm vậy thì cách thức sẽ có phần lỗ mãng hơn một chút. Hắn bước tới, rót một ly rượu và đưa cho Trần Tử Duy, ánh mắt đầy ngụ ý. Nhưng anh biết đấy, tôi không phải là kiểu người không có sự kiềm chế, tôi khá để tâm đến danh tiếng của mình. Trương Dịch nói tiếp, giọng đều đều nhưng ẩn chứa sức nặng. Trước đây, khi không có gì trong tay, tôi không ngần ngại làm bất cứ điều gì để vươn lên. Nhưng giờ, khi đã đứng ở vị trí cao, tôi khó tránh khỏi sự yêu thích phù hoa và danh tiếng, thích được người khác ngưỡng mộ như một vị thần. Chính vì vậy, tôi buộc phải cân nhắc kỹ lưỡng cách làm của mình. Hắn nâng ly, chạm nhẹ vào ly rượu của Trần Tử Duy. Vậy nhé, chúc cho sự hợp tác tốt đẹp. Hợp tác vui vẻ, Trương Tổng, Trần Tử Duy mỉm cười đáp. Tin tức Trương Dịch sẽ đến thăm và diễn thuyết tại Đại học Tinh Hoa lan truyền nhanh chóng. Chẳng mấy chốc, toàn bộ Internet tràn ngập thông tin này. Ban đầu, đây chỉ là một tin nội bộ của Đại học Tinh Hoa. Nhưng do danh tiếng quá lớn của Trương Dịch, thông tin nhanh chóng thu hút sự chú ý khắp thế giới. Cái gì? Trương Dịch sẽ đến đảo Đông Cực diễn thuyết sao? Thật không thể tin nổi. Loại nơi nhỏ bé như vậy mà cũng có đại học ra hồn sao? Tại sao anh ấy không đến Ivy League chứ? Massachusetts của chúng ta không phục. Hàng loạt sinh viên các trường đại học danh tiếng không giấu nổi sự ghen tị, bày tỏ sự hậm hực trước thông tin này. Hàng năm, nhiều trường đại học hàng đầu thế giới đều gửi lời mời Trương Dịch đến thăm. Tuy nhiên, hắn hầu như không nhận lời, ngoại trừ việc từng xuất hiện ở trường cũ là Đại học Thiên Hải Khoa học Tự nhiên và một lần tại Thịnh Kinh Tinh Hoa. Mỗi buổi diễn thuyết của hắn thường chỉ mang tính chất hình thức, chủ yếu chia sẻ câu chuyện làm giàu của bản thân, không ít lần bị đánh giá là chiêu trò gây chú ý. Ngoài ra, mỗi lần tham gia sự kiện, hắn còn phải đối mặt với những buổi tiệc, các yêu cầu tài trợ từ nhà trường hoặc quan chức địa phương. Trương Dịch không ngần ngại đáp thẳng, họ cần bao nhiêu tiền, cứ nói thẳng. Và nếu cảm thấy trường xứng đáng, hắn sẵn sàng tài trợ. Tuy nhiên, với một điều kiện họ phải dùng tên hắn để đặt cho các tòa nhà giảng đường hoặc thư viện. Chính vì vậy, trong vài năm qua, nhiều trường đại học trên khắp cả nước đã xuất hiện những công trình mang tên Trương Dịch. Lần này, việc ông chọn thăm một trường ít danh tiếng như Đại học Tinh Hoa ở đảo Đông Cực khiến dư luận càng thêm xôn xao. Không ít người thắc mắc tại sao hắn lại chọn nơi đây để xuất hiện. Và điều này càng khiến những người ngoài cuộc không khỏi ghen tị. Thông tin Trương Dịch sẽ đến Đại học Tinh Hoa ở đảo Đông Cực để diễn thuyết như một quả bom tấn nổ tung trên mạng xã hội địa phương. Sinh viên Đại học Tinh Hoa như bùng nổ trong niềm vui sướng, hò reo và chúc mừng như điên. Trong khi đó, sinh viên từ các trường khác, thậm chí cả những người đã đi làm, truy cập vào trang web chính thức của Đại học Tinh Hoa để hỏi xem liệu người ngoài trường có thể vào nghe giảng hay không. Ngay cả việc không được vào hội trường cũng không thành vấn đề, chỉ cần có thể đứng bên ngoài nhìn thoáng qua Trương Dịch cũng đã là điều đáng mừng. Tuy nhiên, Đại học Tinh Hoa chỉ đưa ra một câu trả lời duy nhất. Số chỗ có hạn, và để đảm bảo trật tự cũng như an ninh trong ngày Trương Dịch đến thăm, sự kiện này sẽ không mở cửa cho người ngoài trường. Thông báo này khiến nhiều người thất vọng, nhưng cũng không ngăn được họ quyết tâm đến Đại học Tinh Hoa vào ngày diễn thuyết. Dù không thể vào nghe giảng, nhưng nếu có thể tận mắt thấy Trương Dịch thì cũng đáng. Tin tức nhanh chóng lan truyền khắp hòn đảo, và các phương tiện truyền thông địa phương tranh nhau đưa tin. Trong văn phòng làm việc, Lý Anh Nam cũng sớm biết về sự kiện này. Khi nghe tin Trương Dịch được chào đón nồng nhiệt tại Đại học Tinh Hoa, Lý Anh Nam nghiến răng tức tối. Trước đây, chính bà ta cũng từng đến Đại học Tinh Hoa diễn thuyết, nhưng kết quả là nhận về hàng loạt chỉ trích. Nhiều người nói rằng bài giảng của bà đầy tính quan liêu, chỉ toàn lời sáo rỗng, không mang lại giá trị thực tiễn. Giờ đây, Trương Dịch lại được hoan nghênh hơn cả bà, một người đại diện chính quyền. Điều này khiến bà không thể chấp nhận được. Thêm vào đó, trước đây bà ta và Trương Dịch đã có mâu thuẫn liên quan đến một cuộc điều tra giám sát. Mối quan hệ giữa họ vì thế càng trở nên căng thẳng. Không kiềm chế được, Lý Anh Nam lập tức triệu tập Điền Phong trưởng phòng tình báo. Anh có biết tin Trương Dịch sẽ đến Đại học Tinh Hoa diễn thuyết không? Điền Phong vừa nghe xong, mặt đã méo sệch.
Trời đất ơi, lần trước đối đầu với Trương Dịch đã mất mặt lắm rồi, chẳng lẽ bà ta lại muốn gây chuyện với hắn nữa? Hắn ta lắp bắp. Vâng, tôi có nghe nói, nhưng ông ta chỉ là một doanh nhân đến diễn thuyết. Chuyện này chắc không có gì nghiêm trọng đâu, đúng không? Dù ông ta có âm mưu gì, chẳng lẽ lại đi thực hiện ngay trước mặt hàng nghìn sinh viên và giảng viên sao? Hừ, anh đúng là quá ngây thơ. Lý Anh Nam đập bàn, nghiêm nghị nói. Sinh viên Đại học Tinh Hoa chính là tương lai của đảo Đông Cực. Chúng ta phải đề phòng việc Trương Dịch tẩy não họ. Anh thử nghĩ mà xem, nếu ông ta thuyết phục được những sinh viên giỏi nhất sau khi tốt nghiệp đều sang làm việc cho đối thủ, thì ai sẽ ở lại xây dựng đảo Đông Cực? Điền Phong âm thầm chửi thề trong lòng. Bà tưởng tất cả sinh viên Tinh Hoa tốt nghiệp đều ở lại đảo Đông Cực sao? Không phải họ đều đi nước ngoài cả rồi à? Bà tưởng tất cả sinh viên Tinh Hoa tốt nghiệp đều ở lại đảo Đông Cực sao? Không phải họ đều đi nước ngoài cả rồi à? Dù vậy, hắn ta vẫn phải gật đầu. Hiểu rồi, tôi sẽ cử người theo dõi, đảm bảo ông ta không làm điều gì quá đáng. Dù nói thế, trong lòng Điền Phong đã ngầm quyết định chỉ cử vài người đến quan sát từ xa. Rốt cuộc, diễn thuyết kiểu này chẳng qua là chia sẻ quan điểm. Chỉ cần không nói gì quá mức, cũng không có lý do gì để can thiệp. Hơn nữa, đảo Đông Cực vốn có chế độ bảo vệ quyền tự do ngôn luận rất cao. Nếu không, những nhân vật thường xuyên xuất hiện trên truyền hình để tranh luận kịch liệt cũng đã bị xử lý từ lâu rồi. Một quán ăn ở khu đông thành phố Tề Bắc. Một quán ăn ở khu đông thành phố Tề Bắc. Trong góc gần cửa sổ, hai người đàn ông đang ngồi. Họ có vẻ ngoài bình thường, không có điểm gì nổi bật. Tuy nhiên, nếu nói là bình thường, thì cách ăn mặc của họ lại mang chút quê mùa. Ở đảo Đông Cực, phong cách thời trang rất hiện đại và cởi mở. Những cô gái thường diện trang phục táo bạo, khoe khéo làn da hoặc đường cong quyến rũ. Đàn ông cũng không thiếu người có hình xăm, ăn mặc phá cách, thu hút ánh nhìn. Thế nhưng, hai người đàn ông này lại khác hẳn. Họ mặc áo khoác da kiểu cũ, tóc cắt húi cua gọn gàng. Nhìn từ xa, họ như bước ra từ thế kỷ trước. Những người trẻ đi ngang qua không nhịn được nhìn họ lâu thêm chút, rồi thì thầm hoặc bật cười chế giễu. Tuy nhiên, cả hai dường như không quan tâm đến những ánh mắt xung quanh. Người đàn ông mặc áo khoác da đen, dáng người gầy, cao hơn 1m7, đang cầm chiếc điện thoại iPix, chăm chú lướt web. Ngồi đối diện là một người khỏe mạnh, cao trên 1m8, mặc áo khoác da nâu, với mái đầu hói. Ngày mai hắn sẽ đến Đại học Tinh Hoa diễn thuyết, người mặc áo khoác đen vừa cười vừa nói. Người đàn ông áo nâu đang ăn cơm thịt kho, nhai mấy miếng rồi nuốt vội, hỏi, tin này có đáng tin không? Người mặc áo khoác đen cười, đưa điện thoại cho đối phương xem. Bên ngoài giờ bàn tán sôi nổi thế kia, sao mà giả được? Người áo nâu nhìn thoáng qua tin tức, rồi cẩn thận liếc quanh, hạ giọng nói, đây chẳng phải cơ hội quá tốt sao? Không thể ra tay trong trường học, quá đông người, mà an ninh lại cực kỳ nghiêm ngặt. Vậy trên đường thì sao? Đường phố đều bị phong tỏa để đảm bảo an toàn cho lần xuất hành này, muốn gây tai nạn cũng không dễ. Thế anh định làm gì? Người áo nâu nhíu mày. Người mặc áo khoác đen cười ha hả, vỗ vai đối phương. Thả lỏng đi, chúng ta không phải đi chịu chết. Nếu chuyện bị làm lớn, chúng ta cũng phiền toái. Vậy nên, nhất định phải khiến sự việc trông giống như một tai nạn. Thế kế hoạch của anh là gì? Người áo nâu hỏi. Ám sát một người không phải việc quá phức tạp, nhưng để biến nó thành một tai nạn, cần kỹ thuật rất cao. Điểm này, người áo khoác đen rõ ràng có sở trường hơn. Người áo nâu giỏi về kỹ năng chiến đấu cận chiến, trong khi người áo đen lại thiên về việc dùng trí óc để giải quyết vấn đề. Tất cả các biện pháp phòng bị đều tập trung vào chặng đường và hội trường. Nhưng khi hắn rời đi, nơi ở sẽ sơ hở. Chúng ta chỉ cần lẻn vào, bố trí trước, sau đó, khi hắn trở về. Người áo đen làm động tác cắt ngang cổ, ánh mắt lạnh lùng. Người áo nâu khẽ gật đầu. Được, cứ theo kế hoạch của anh mà làm. Trương Dịch và Trần Tử Duy đã đạt được thỏa thuận hợp tác chiến lược. Trương Dịch đồng ý giúp Trần Tử Duy giành lấy vị trí chủ tịch tập đoàn Mediatek, đổi lại, phần lớn cổ phần của tập đoàn sẽ thuộc về hắn. Kế hoạch chi tiết vẫn còn trong đầu Trương Dịch, nhưng bước đầu tiên, hắn muốn tạo ra một lý do chính đáng để hành động. Không thể tùy tiện tiến hành thâu tóm một tập đoàn lớn như Mediatek mà không gây ra phản ứng mạnh mẽ. Trần Tử Duy tò mò hỏi Trương Dịch dự định sẽ làm gì để xử lý vấn đề này. Trương Dịch chỉ cười nhạt, đáp. Sớm thôi, anh sẽ biết. 2 ngày trôi qua nhanh chóng, buổi diễn thuyết tại Đại học Tinh Hoa đã được chuẩn bị kỹ lưỡng. Chiều hôm đó, Trương Dịch đến khuôn viên trường, gặp gỡ hàng ngàn sinh viên và giảng viên. Dù buổi diễn thuyết diễn ra vào buổi chiều, nhưng từ sáng sớm, cả thành phố Tề Bắc đã náo nhiệt hơn bao giờ hết, với không khí phấn khích lan tỏa khắp nơi. Từ sáng sớm, trước cổng Đại học Tinh Hoa trên đường lớn đã bắt đầu đầy người. Những người này đều biết Trương Dịch hôm nay đến thăm, nên đã chuẩn bị từ sớm, từ khắp nơi trên đảo Đông Cực kéo đến. Có người là fan của Trương Dịch,
cũng có phóng viên báo đài. Nhìn thấy số lượng người đông đảo, bảo vệ trường Đại học Tinh Hoa không khỏi giật mình. May mà Đại học Tinh Hoa đã chuẩn bị kỹ càng, tăng cường thêm nhân lực để duy trì trật tự. Nhờ vậy mới ngăn chặn được một số kẻ muốn lợi dụng tình hình để trà trộn vào. Phó hiệu trưởng nhìn dòng người trước cổng trường, không khỏi lau mồ hôi trán. Quy mô này thật sự còn đông hơn cả biểu tình. Càng gần trưa, xung quanh Đại học Tinh Hoa càng bị vây kín mít. Ngoài con đường được cảnh sát giao thông phong tỏa, hai bên đường người ta đứng chen chúc đến mười mấy lớp. Những người đến muộn không còn cơ hội chen lên phía trước, đành đứng dọc hai bên đường. Cả con đường dài 10 dặm đều chật kín người. Những người trẻ tuổi phấn khích hò reo, giơ cao biểu ngữ, hô vang tên Trương Dịch. Trưa hôm đó, sau khi ăn cơm trưa và nghỉ ngơi một lát tại khách sạn, Trương Dịch mới bắt đầu di chuyển. Lúc hắn xuống sảnh, xe của Đại học Tinh Hoa đã đến đón. Đón hắn là một chiếc BMW K7 Series, phía sau còn 8 chiếc xe sang trọng bình dân khác. Trương Dịch thấy vậy, mỉm cười hỏi vị chủ nhiệm của Đại học Tinh Hoa, đây là xe của trường sao, phiền tránh đường cho đoàn xe của tôi. Vị chủ nhiệm có chút xấu hổ. Ông ta biết sự tiếp đón này có phần sơ sài với Trương Dịch, nhưng dù sao đây cũng là xe của trường, không tiện phô trương quá, nếu không sẽ dễ bị người ta lên án lãng phí ngân sách. Trương Tổng, đây đã là nghi thức tiếp đón cao nhất của chúng tôi. Ngành giáo dục có quy định rất nghiêm ngặt về việc sử dụng xe cộ, trường chúng tôi không có xe nào tốt hơn. Trương Dịch không muốn đôi co thêm, chỉ cười nhạt, được rồi, vậy phiền tránh đường cho tôi. Hắn nhìn trợ lý bên cạnh, gọi Trần Tử Duy đến đây. Trần Tử Duy đã chuẩn bị sẵn một đội xe để đưa đón Trương Dịch, đỗ ở bãi đỗ xe gần đó, phòng khi hắn cần dùng. Trợ lý gật đầu, lập tức gọi điện thoại. Chẳng mấy chốc, đội xe sang trọng đã xuất hiện trên các mặt báo của đảo Đông Cực hôm nay, tiến vào cổng khách sạn. Vị chủ nhiệm của Đại học Tinh Hoa nhìn mấy chục chiếc xe sang trọng kia, đến cả xe đi theo phía sau cũng tốt hơn xe của trường mình, nhất thời xấu hổ, vội vàng tránh đường. Trương Dịch chỉnh lại trang phục, bước lên chiếc Rolls Royce. Chuyến thăm hôm nay vốn không nằm trong kế hoạch. Hắn không để tâm nhiều, chỉ xem đây là một buổi giao lưu đơn giản, trò chuyện cùng những người trẻ có học thức từ đảo Đông Cực. Thế nhưng, thân phận của hắn không cho phép sự giản dị đến mức xuề xòa, nhất là khi xuất hiện trước công chúng. Đó là một thời đại mà cái bề ngoài luôn được xem trọng. Nếu hắn tùy tiện quá, mọi người sẽ nghi ngờ về năng lực thực sự của hắn. Không khéo, ngày mai các mặt báo sẽ đồng loạt đưa tin, Trương Dịch đi BMW kép đời 7 dấu hiệu tập đoàn thịnh thế đang gặp khủng hoảng tài chính. Dù ngăn cách bởi cửa kính xe, hắn vẫn cảm nhận được sự nhiệt tình từ người dân Đông Cực đảo, đặc biệt là những người trẻ đang reo hò không ngớt. Chiếc xe di chuyển chậm rãi qua con đường lớn, dừng lại trước cổng trường Đại học Tinh Hoa. Tại đây, hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu cùng các lãnh đạo và đại diện sinh viên đã chờ từ lâu. Khi cánh cửa xe mở ra, hàng loạt máy ảnh đồng loạt chĩa về phía hắn, mong muốn ghi lại khoảnh khắc hắn bước xuống xe. Người đại diện sinh viên bước tới, trên tay là bó hoa tươi. Tuy nhiên, ánh mắt Trương Dịch thoáng hiện chút thất vọng. Cô gái ấy, dù dáng vẻ gọn gàng, nhưng trong mắt hắn chỉ có chút nhan sắc tầm thường, tâm trí hắn không chút dao động. Trương Tổng, xin mời anh vào trong. Hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu nở nụ cười, cung kính mời hắn tiến vào khuôn viên trường. Trương Dịch khẽ gật đầu, cùng ông bước đi. Khi Trương Dịch đến Đại học Quốc lập Tinh Hoa, các chuyên viên được Điền Phong cử tới lập tức báo cáo với hắn ta và Lý Anh Nam, Trương Dịch đã đến Đại học Quốc lập Tinh Hoa. Ngay sau đó, Lý Anh Nam ra lệnh, phải theo sát từng lời nói và hành động của hắn, không được để hắn gây ảnh hưởng đến các nhân tài trẻ của chúng ta. Điền Phong cười nhạt, tự tin nói, cứ yên tâm, lần này trường đã bố trí đội ngũ báo chí đi cùng. Nếu hắn dám làm bất kỳ hành động nào gây bất hòa, chúng ta sẽ có lý do để xử lý theo luật pháp. Tuy nhiên, Lý Anh Nam không dừng lại ở đó, bà ta nhấn mạnh, chỉ thế thì chưa đủ, hắn có thể không trực tiếp gây ảnh hưởng, nhưng ai biết được liệu hắn có sử dụng cách ám chỉ nào để làm tổn hại danh tiếng của chúng ta hay không. Điền Phong hiểu ý, nhanh chóng đáp, xin yên tâm, chúng ta đã cài người trong trường. Nếu hắn diễn thuyết, chúng ta sẽ tìm cách khiến hắn lúng túng ngay tại chỗ. Nghe đến đây, Lý Anh Nam mới hài lòng gật đầu. Đối với bà ta, mục tiêu lần này không chỉ là công việc mà còn để trả mối thù cũ. Hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu đích thân dẫn hắn tham quan, liên tục giới thiệu về lịch sử trường cũng như thành tích đạt được. Trương Dịch không mấy ấn tượng, sau buổi tham quan, anh cảm thấy thất vọng. Đặc biệt, khi hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu hào hứng giới thiệu, trường chúng tôi đã có 72 năm lịch sử và luôn nằm trong top các trường hàng đầu Đông Á. Trương Dịch chỉ khẽ cười, buông một câu nhẹ nhàng nhưng đầy sắc bén, không đủ 100 năm lịch sử, quả thật là còn khá trẻ. Không khí lập tức trở nên gượng gạo, hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu thoáng lúng túng, nhận ra lời khoe khoang của mình thiếu sức nặng. So với Đại học Tinh Hoa ở Thịnh Kinh, nơi đã tồn tại hơn một thế kỷ, ngôi trường này thật sự chưa đủ tầm để so sánh. Trương Dịch tiếp lời,
giọng điềm tĩnh nhưng ẩn chứa sự sâu xa. Dù mới chỉ 72 năm, nhưng hy vọng các vị sẽ không quên phát huy những giá trị lịch sử và nền tảng đã có. Một câu nhận xét chua cay từ Trương Dịch ngay lập tức khiến cộng đồng mạng đang xem trực tiếp như vỡ tổ. Ha ha, Trương Dịch thật sự quá thẳng thắn, có phải anh ấy đang nhắc nhở đối phương rằng đừng quên gốc gác của mình hay không? Đúng vậy, nhiều trường học ưu tú trong nước trước đây đều đã từng di chuyển, giống như một thân cây tách ra hai nhánh mà thôi. Nói quá đúng, đây chính là lời nhắc không thể quên nguồn cội. Lý Anh Nam hôm nay không có việc gì làm, liền bật livestream theo dõi sát sao Trương Dịch, quyết tìm ra bất kỳ sơ hở nào của hắn để khai thác. Khi nghe Trương Dịch buông lời nhận xét tại Đại học Quốc lập Tinh Hoa, bà ta giận đến mức hừ lạnh. Quả nhiên, hắn chẳng có ý tốt. Hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu sau khi nghe lời nhận xét ấy lại không tỏ ra khó chịu, chỉ nhẹ gật đầu. Trương tiên sinh nói rất đúng, là tôi đã sơ sót. Với vai trò là một người phi đảng phái, chỉ chuyên tâm vào học thuật, Cốc Đức Chiêu không hề bị ảnh hưởng bởi các vấn đề chính trị hay phe phái. Vì vậy, khi Trương Dịch chỉ ra thiếu sót, ông điềm nhiên thừa nhận. Kỳ thực, hàng năm, trường chúng tôi và Đại học Tinh Hoa ở Thịnh Kinh vẫn thường tổ chức các buổi trao đổi học thuật. Hai trường như hai đóa hoa cùng một cội, nở rộ khắp nơi, cũng là một điều đáng tự hào. Trương Dịch khẽ cười. Đúng vậy, hai nhánh cùng một gốc, rất thú vị. Dẫu được xem là ngôi trường hàng đầu Đông Cực đảo, nhưng Đại học Quốc lập Tinh Hoa vẫn không để lại nhiều ấn tượng đặc biệt trong lòng Trương Dịch. Xét về mọi phương diện, từ lịch sử đến cơ sở vật chất, trường này vẫn kém xa những cái tên như Đại học Tinh Hoa ở Thịnh Kinh hay Thiên Hải. Hai vị hiệu trưởng nhanh chóng nhận ra sự buồn chán trong ánh mắt của Trương Dịch. Khi họ nhiệt tình giới thiệu về lịch sử phát triển của trường, phản ứng của hắn chỉ gói gọn trong vài từ lạnh nhạt như điều này khiến họ đành phải rút ngắn buổi tham quan. Phần quan trọng nhất của ngày hôm nay chính là buổi hội đàm tại sân vận động của Đại học Quốc lập Tinh Hoa. Đây là sự kiện được chuẩn bị kỹ lưỡng, với sân vận động có sức chứa 1.500 người đã được bố trí từ sớm. Hầu hết thầy cô và sinh viên của trường đều sẽ có mặt trực tiếp, trong khi những người không thể tham dự sẽ theo dõi qua phát sóng trực tiếp. Cốc Đức Chiêu cùng các lãnh đạo trường dẫn Trương Dịch đến sân vận động. Lúc này, nơi đây đã đông nghịt người. Nhiều sinh viên thậm chí đã có mặt từ 6 giờ sáng để giành chỗ ngồi đẹp, sẵn sàng bỏ cả buổi học chỉ để gặp Trương Dịch. Đúng 3 giờ chiều, khi Trương Dịch cùng các lãnh đạo bước vào từ cửa chính, cả sân vận động bùng nổ. Hàng ngàn sinh viên đứng bật dậy, vừa vỗ tay vừa hò hét tên hắn. Trương Dịch, nam thần của tôi. Tuyệt vời quá. Thần tượng, anh hãy cưới em đi. Trương Dịch, em yêu anh. Anh Dịch, đè bẹp mọi thứ vì em đi. Sinh viên Đại học Quốc lập Tinh Hoa, nổi tiếng với sự tự do và nhiệt tình, không ngần ngại pha trò khi hô vang những câu nói đùa. Nhưng tất cả đều xuất phát từ thiện ý và lòng ngưỡng mộ. Trương Dịch, trong mắt giới trẻ, chính là một biểu tượng. Hắn đại diện cho tuổi trẻ, sự thành công và là giấc mơ mà họ khao khát đạt được. Hắn mỉm cười, giơ tay chào mọi người, đám đông lập tức hét to hơn, vỗ tay cùng nhiệt hơn. Nhìn cảnh tượng ấy, Trương Dịch bất giác nhớ tới lời của Trần Tử Duy. Đảo Đông Cực, sau 20 năm đình trệ phát triển, giới trẻ ở đây không khỏi mang trong lòng những nỗi buồn u ám. Một cuộc sống không thấy lối thoát, nơi mà tương lai dường như đã bị định sẵn, chỉ khiến con người ta dần mất đi lý trí. Cốc Đức Chiêu giơ tay mời Trương Dịch lên sân khấu, chỉ vào ghế sofa ở trung tâm. Trương Tổng, xin mời ngồi. Trương Dịch mỉm cười gật đầu. Được, hắn bước lên sân khấu, theo sau là Cốc Đức Chiêu và một phó hiệu trưởng. Ba người nhanh chóng ổn định vị trí, và không ngoài dự đoán, Trương Dịch chính là diễn giả chính của buổi hội đàm hôm nay. Cốc Đức Chiêu cùng cộng sự đã chuẩn bị kỹ lưỡng nội dung thảo luận, thậm chí còn soạn cả bản thảo gửi trước cho Trương Dịch để xem xét, nhưng hắn lập tức từ chối. Tôi đến đây là để giao lưu trực tiếp với các bạn trẻ của Đại học Tinh Hoa và đảo Đông Cực, chứ không phải đọc một bài phát biểu khô khan. Nếu chỉ là nói những điều này, các anh có thể đăng chúng lên website trường, tôi đâu cần phải đến. Hắn tiếp lời, không giấu sự thẳng thắn. Nếu đã mời tôi, thì đừng biến buổi trò chuyện thành một màn hình thức sáo rỗng. Thái độ dứt khoát của Trương Dịch khiến Cốc Đức Chiêu và cộng sự thoáng bất ngờ. Nhưng thay vì phật ý, họ lại cảm thấy vui mừng. Những diễn giả trước đây thường yêu cầu nhà trường chuẩn bị mọi thứ sẵn sàng để tiết kiệm công sức. Còn Trương Dịch, hắn chủ động tạo không gian giao lưu chân thật, điều mà rất hiếm ai làm được. Hai người đồng ý ngay, để hắn tự do phát huy. Khi Trương Dịch ngồi xuống chiếc ghế trung tâm, hai vị hiệu trưởng ngồi hai bên, cả sân vận động lập tức tràn ngập tiếng reo hò và vỗ tay. Mãi đến khi Trương Dịch giơ tay ra hiệu, khán giả mới dần yên lặng và ngồi xuống. Lúc này, mọi ánh mắt đều hướng về hắn, lấp lánh ánh sáng hy vọng. Buổi hội đàm mở màn với lời phát biểu của phó hiệu trưởng. Những sự kiện kiểu này thường bắt đầu bằng phần phát biểu của người có vị trí thấp hơn để tung gạch nhử ngọc. Hôm nay, chúng ta thật vinh dự khi được chào đón Trương Dịch, một trong những nhân vật hàng đầu trong lĩnh vực thương mại và công nghệ.
Ngài Trương không chỉ là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, mà còn là người đã có những đóng góp xuất sắc trong lĩnh vực năng lượng, chip và y dược. Những cống hiến của ngài có thể nói là mang lại lợi ích to lớn cho toàn nhân loại. Phó hiệu trưởng tiếp tục với câu hỏi đầu tiên. Không biết Trương tổng, khi đặt chân đến đảo Đông Cực, ngài có cảm nhận như thế nào? Trương Dịch ngồi thoải mái trên ghế sofa, tay tựa lên tay vịn, biểu cảm thản nhiên. Nghe câu hỏi, hắn khẽ cười, đầy ẩn ý. Câu hỏi này khiến tôi có chút ngại ngùng. Tôi mới đến Đông Cực đảo không lâu, các vị chẳng lẽ không đọc tin tức những ngày qua sao? Câu trả lời khiến cả hội trường bật cười ồ lên. Lời đáp của Trương Dịch khiến phó hiệu trưởng không khỏi lúng túng. Ông chỉ định mở đầu nhẹ nhàng, nhưng không ngờ hắn lại nhân cơ hội châm chọc sự việc gần đây. Tuy vậy, ông vẫn cố giữ nụ cười, dù có chút gượng gạo. Ở một nơi khác, trước màn hình trực tiếp, sắc mặt Lý Anh Nam tối sầm lại. Câu nói của Trương Dịch như một mũi tên nhắm thẳng vào bà ta, phơi bày sự cố vừa qua. Tuy nhiên, Trương Dịch không định tiếp tục kéo dài vấn đề này. Hắn đổi giọng, chậm rãi nói. Thật ra, tôi từng rất mong chờ được đến Đông Cực đảo. Khi còn nhỏ, chúng tôi thường đọc trong sách về hòn đảo kho báu này. Từ thời thơ ấu, tôi đã nuôi một giấc mơ được đặt chân đến đây, để tận mắt chiêm ngưỡng vẻ đẹp của hòn đảo. Nói đến đây, anh khẽ thở dài, cười nhẹ. Nhưng thành thật mà nói, cảm xúc của tôi khi đến đây lại có phần phức tạp. Hắn tiếp tục. Ở Tề Bắc, nơi tôi đã ở lại một thời gian ngắn, tôi phát hiện ra nhiều điều rất thú vị. Người trẻ ở đây năng động và tràn đầy sức sống, có phần táo bạo hơn chúng tôi. Bên cạnh đó, văn hóa và phong tục của Đông Cực đảo cũng để lại trong tôi nhiều ấn tượng đặc biệt. Nhưng với tư cách một thương nhân, góc nhìn của tôi có phần đơn giản hơn. Nếu xét theo mức độ phát triển khu vực và tiêu chuẩn sống của người dân, tôi nghĩ nơi đây có thể so sánh với các thành phố hạng 2 ở khu vực của chúng tôi. Câu nói của Trương Dịch vừa dứt, cả hội trường bỗng chốc xôn xao. Trương Dịch tiếp tục chia sẻ. Tôi sẽ đưa ra một ví dụ đơn giản. Khi đến Tề Bắc, tôi nhận thấy các tòa nhà cao tầng ở thành phố này đều khá cũ kỹ, không có nhiều công trình mới. Đi một vòng lớn, tôi chỉ nhìn thấy vài cần trục tháp đang hoạt động thi công mà thôi. Hắn dừng lại một chút, rồi nói thêm. Các bạn có biết không, ở Thiên Hải, nơi tôi sống, số lượng cần trục tháp đang thi công có thể lên đến hàng trăm chiếc. Ví dụ của Trương Dịch khiến cả hội trường chìm vào im lặng. Cần trục tháp là thiết bị không thể thiếu trong xây dựng nhà cao tầng, và số lượng của chúng phản ánh rõ ràng tốc độ phát triển đô thị. Quá trình đô thị hóa tất yếu kéo theo việc cải tạo và xây dựng không ngừng nghỉ. Tuy nhiên, Tề Bắc lại lâu rồi không có những khu đô thị lớn mới được xây dựng. Trương Dịch tiếp tục. Nhưng đây chỉ là bề mặt, điều quan trọng nhất quyết định sự phát triển của một khu vực vẫn là nhân tài. Lời nói này khiến hai vị hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu và phó hiệu trưởng không khỏi gật đầu đồng tình. Trương Dịch chuyển hướng câu chuyện. Cách đây vài ngày, tôi có cơ hội đến thăm Đông Điện tập đoàn. Đây vốn là niềm tự hào của Đông Cực đảo, một trong những công ty bán dẫn xuất sắc nhất thế giới. Hắn mỉm cười, nhấn mạnh. Tôi nói là đã từng nhé, bởi vì hiện tại, nó đã không còn giữ được vị thế đó. Đã từng, những công ty lớn trên thế giới đều phải không ngừng phát triển để thích nghi. Nếu không, dù quy mô từng lớn đến đâu, chúng cũng sẽ bị bánh xe lịch sử đào thải. Trương Dịch kể lại chuyến thăm tổng hành dinh của tập đoàn. Tôi rất ngạc nhiên khi thấy gần một nửa nhân viên tại đây đều là những người lớn tuổi, nhiều người trong số họ giữ các vị trí quản lý cao cấp. Hắn nhấn mạnh thêm, một lãnh đạo công ty còn tự hào nói với tôi rằng, anh nhìn xem, những nhân viên của chúng tôi đã 70 tuổi nhưng vẫn chưa nghỉ hưu, họ vẫn kiên trì làm việc mỗi ngày. Trương Dịch khẽ lắc đầu, nở nụ cười. Khi đó, tôi không nhịn được mà hỏi lại, những người lớn tuổi này quả thật rất tận tâm. Nhưng nếu họ không chịu nghỉ ngơi, thì người trẻ tuổi đến khi nào mới có cơ hội tiến lên? Hắn tiếp tục, với giọng đầy thuyết phục. Một doanh nghiệp, hay thậm chí một khu vực, nếu không tạo cơ hội cho người trẻ, thì sẽ không bao giờ phát triển bền vững. Người trẻ chính là tương lai và hy vọng. Con người nên làm những việc phù hợp với từng độ tuổi. Khi còn trẻ, chúng ta có trí tuệ minh mẫn và nguồn năng lượng dồi dào, rất thích hợp cho những công việc đòi hỏi sáng tạo và sự nhiệt huyết. Từ 35 tuổi trở đi, khi sức lực và khả năng tư duy bắt đầu giảm sút, chúng ta sẽ phù hợp hơn với những vai trò đòi hỏi sự ổn định và cân bằng. Còn khi đã 60 tuổi, đó là thời điểm để lui về nghỉ ngơi, tận hưởng cuộc sống. Trương Dịch đưa ra ví dụ điển hình. Trong lịch sử, những thành tựu vĩ đại nhất thường được tạo nên khi người ta còn trẻ. Einstein đã thực hiện những nghiên cứu mang tính cách mạng khi còn rất trẻ. Nhưng trong những năm cuối đời, ông không còn tạo ra bước đột phá nào và cuối cùng quay sang thần học. Hắn kết luận, đây là một minh chứng sống động, chúng ta cần biết trao cơ hội đúng người, đúng thời điểm. Cho nên tôi nghĩ, vấn đề lớn nhất của Đông Cực đảo hiện tại là khiến cho người trẻ không nhìn thấy hy vọng. Trương Dịch nói với một sự thẳng thắn hiếm có. Nhưng những lời này
lại đánh trúng vào nỗi lòng của giới trẻ tại đây. Hội trường bỗng bùng nổ với những tràng pháo tay như sấm. Tuyệt vời, nhiều sinh viên không kìm được mà lớn tiếng khen ngợi. Trên mạng, những người trẻ đang theo dõi trực tiếp cũng cảm thấy như tìm được tri âm. Bởi trong thâm tâm, họ hiểu rõ đây chính là một vấn đề nghiêm trọng đang đè nặng lên xã hội Đông Cực đảo, người trẻ không nhìn thấy tương lai. Thực tế, vấn đề của người trẻ không chỉ tồn tại ở Đông Cực đảo, mà còn phổ biến ở nhiều nơi khác. Nhưng khi lời này được thốt ra từ Chương Dịch, sức ảnh hưởng của nó lại khác hẳn. Người trẻ trên Đông Cực đảo cảm thấy mình được minh oan. Đúng vậy, không phải chúng ta không nỗ lực, mà là môi trường này có vấn đề. Sai không phải ở chúng ta, mà là ở thế giới này. Lý Anh Nam, khi nhìn thấy sự phấn khích của giới trẻ, đập mạnh bàn, tức giận nói, đây chính là kích động. Hắn ta đang bịa đặt để thao túng người trẻ. Điền Phong bình tĩnh hơn, đáp. Những lời này vốn đã lan truyền rộng rãi trên mạng. Nếu chúng ta dùng vấn đề này để công kích Chương Dịch, sẽ rất khó đứng vững. Lý Anh Nam quay sang, gằn giọng. Người của anh đâu? Bảo họ nhanh chóng hành động, không thể để Chương Dịch tiếp tục nói thêm. Hắn đến Đông Cực đảo chỉ mang theo ý đồ phá hoại mà thôi. Điền Phong gật đầu, lập tức ra lệnh cho những thành viên đã được cài cắm trong khán giả. Trong sân vận động, sau khi nhận được tín hiệu, một nam sinh tóc húi cua bất ngờ đứng lên, lớn tiếng phản đối, Chương Dịch, anh sai rồi. Anh đang cố tình bóp méo sự thật về Đông Cực đảo. Tôi không cho phép anh sỉ nhục quê hương của chúng tôi như vậy. Lời nói của nam sinh ngay lập tức thu hút sự chú ý. Nam sinh được đưa một chiếc micro để phát biểu. Một số người trong khán giả, vốn không đồng tình với quan điểm của Chương Dịch, bắt đầu cổ vũ hắn ta. Chương Dịch mỉm cười, lặng lẽ nhìn về phía nam sinh tóc húi cua, hắn khoanh tay, tỏ ý sẵn sàng lắng nghe. Trong thâm tâm, hắn đã dự đoán trước tình huống này, dù sao, đây cũng là sân nhà của họ. Hắn không mong buổi hội đàm sẽ diễn ra thuận lợi hoàn toàn. Nam sinh tiếp tục nhìn Chương Dịch với ánh mắt tức giận, như thể sự phản bác vẫn chưa đủ để giải tỏa sự bức xúc trong lòng. Chương Dịch vẫn giữ nụ cười nhẹ, bình tĩnh chờ đợi. Cứ nói đi, tôi đang lắng nghe. Hít một hơi sâu, nam sinh hối cua lớn tiếng phản bác. Tôi cứ nghĩ rằng, với tư cách tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Thế, một người đã tạo ra nhiều sản phẩm mang lại lợi ích cho nhân loại, anh sẽ mang đến những ý kiến sâu sắc và xây dựng. Nhưng không ngờ, anh lại nói ra những lời thiếu suy nghĩ như vậy. Hắn ta tiếp tục. Đông Cực đảo những năm qua, nền kinh tế đã vượt xa bờ bên kia. Chỉ là gần đây, chúng tôi mới bị các người tạm vượt qua. Nhưng nếu xét theo thu nhập bình quân đầu người, chúng tôi vẫn vượt trội hơn các người. Anh trả lời thế nào về điều này? Nam sinh nhấn mạnh, giọng đầy mỉa mai. Thật là ếch ngồi đáy giếng không thấy núi Thái Sơn. Người như anh chỉ biết nhìn vào thiếu sót của người khác mà không nhận ra những điểm mạnh của Đông Cực đảo. Anh chỉ giỏi công kích, thật đáng buồn. Phần phản bác của nam sinh nhận được một tràng vỗ tay từ một nhóm nhỏ trong hội trường. Ở văn phòng chính phủ, Lý Anh Nam khẽ gật đầu, nụ cười hài lòng thoáng hiện trên môi, người này là của anh à? Điền Phong lập tức đáp. Cậu ta tên Tuân Trạch, sinh viên năm cuối của Đại học Quốc lập Tinh Hoa. Sau khi tốt nghiệp mùa xuân tới, cậu ấy sẽ chính thức gia nhập bộ phận của chúng ta. Hiện tại, cậu ấy đang làm việc bán thời gian cho văn phòng thu thập thông tin của trường. Lý Anh Nam gật gù. Không tệ, phản bác gãy gọn, lập luận rõ ràng, tôi muốn xem Chương Dịch còn gì để nói. Trên màn hình, Chương Dịch vẫn giữ nụ cười nhàn nhạt, không một chút dấu hiệu khó chịu hay hoảng hốt, anh chỉ nghiêng người tựa vào ghế sofa, tay chống nhẹ bên má, điềm nhiên quan sát nam sinh trước mặt, như một người lớn đang nhìn một đứa trẻ đang cố gây sự. Đợi đến khi Tuân Trạch dứt lời, hắn ngồi thẳng người lại, giọng nói trầm ổn vang lên, những điều cậu vừa nói rất thú vị. Tôi nghĩ nhiều người cũng cảm thấy chúng có lý. Nhưng điều này khiến tôi nhớ đến một tác phẩm của Lỗ Tấn, Chuyện tự sướng. Chuyện tự sướng. Hắn dừng một chút, rồi tiếp tục. Trong đó, nhân vật chính là một kẻ bất tài, vô dụng, không dám đối mặt với sự thật. Dù cả ngày bị bắt nạt, anh ta vẫn tự an ủi mình bằng câu con đánh cha, để cảm thấy bản thân là người chiến thắng. Chương Dịch cười lạnh, ánh mắt thoáng nét khinh miệt. Tinh thần thắng lợi Pháp có lẽ giúp được một số người không còn cách nào khác để tự lừa dối bản thân. Nhưng nếu cái lý thuyết ấy là đủ, thì có lẽ nhiều người trên Đông Cực đảo đã không phải sống trong thất vọng. Tinh thần thắng lợi Pháp. Hắn nhìn thẳng vào Tuân Trạch, giọng cứng rắn hơn. Cậu so sánh kinh tế Đông Cực đảo với bờ bên kia, đúng không? Được thôi, tôi thừa nhận, từng có thời kỳ các người vượt trội. Nhưng trong 20 năm qua, nền kinh tế bờ bên kia đã phát triển gấp hàng chục lần, trong khi các người chỉ dậm chân tại chỗ. Thay vì nhìn vào tổng thể, các người lại viện đến chỉ số bình quân để tự an ủi. Đó chẳng phải cũng là một biểu hiện của tinh thần thắng lợi Pháp sao? Hắn ngừng một chút, rồi tiếp tục, giọng sắc lạnh hơn. Vậy để tôi nhắc cậu, hơn 40% thu nhập thương mại của Đông Cực đảo đến từ giao dịch với bờ bên kia. Cậu dám đứng đây, phát ngôn ngạo mạn, xem thường đối tác lớn nhất của các người.
Đây không phải là tự đập vỡ bát cơm của chính mình sao? Lời nói của Trương Dịch như một nhát dao xuyên thẳng vào sự ngụy biện của Tuân Trạch, khiến hắn ta tái mặt, không nói nên lời. Cả hội trường chìm trong im lặng, rồi bất ngờ bùng nổ với những tiếng bàn luận sôi nổi. Nhiều sinh viên lặng lẽ gật đầu, như thể vừa nhận ra một sự thật mà họ chưa từng nghĩ đến. Nam sinh tóc húi cua tiếp tục bảo vệ quan điểm của mình, dù mặt hắn ta đã bắt đầu lộ vẻ bối rối. Dù thế nào đi nữa, giao thương cũng là việc hai bên cùng có lợi, chúng ta cũng mua hàng của các người mà. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt sắc lạnh nhìn thẳng vào đối phương. Vậy để tôi hỏi cậu, cậu có biết khái niệm mậu dịch xuất siêu là gì không? Mậu dịch xuất siêu. Tóc húi cua im lặng trong giây lát, nhưng vẫn cố giữ vững lập trường, làm ăn là đôi bên cùng hưởng lợi. Anh không cần phải làm ra vẻ ban ơn như vậy. Trương Dịch từ từ buông tay, dựa người ra sau ghế, nở nụ cười lạnh nhạt. Anh không giận, cũng không tranh luận thêm. Thật buồn cười, hắn nói, giọng đầy mỉa mai. Rõ ràng các người là bên hưởng lợi, rõ ràng chúng tôi đã phải mua sắm rất nhiều sản phẩm của các người để hỗ trợ nền kinh tế Đông Cực đảo. Vậy mà giờ đây, các người lại coi mình là bên chịu thiệt. Nói thật, đối với những người tự cho mình là đúng như vậy, chẳng còn gì để nói. Hắn ngừng một lát, ánh mắt bình thản nhưng sắc bén. Người đang ngủ, tôi có thể gọi dậy, nhưng người giả vờ ngủ, tôi chẳng việc gì phải phí sức. Nói đến đây, Trương Dịch thay đổi tư thế, tựa người thoải mái hơn, chân vắt chéo, vẻ mặt như không còn muốn tranh luận. Thì ra là vậy, tôi hiểu rồi. Nam sinh tóc húi cua thở phào, nghĩ rằng mình đã thắng trong cuộc tranh luận này. Nhưng đúng lúc đó, Trương Dịch đột nhiên lên tiếng, nhưng nếu các người cho rằng mậu dịch giữa hai bên khiến các người thiệt thòi, vậy thì dứt khoát chúng ta đừng làm nữa. Cả hội trường bỗng chốc im lặng, mọi người không tin vào tai mình. Trương Dịch uống một ngụm nước, giọng nói rõ ràng và dứt khoát. Chắc hẳn các người đều nghe đến Tao Bao, nền tảng thương mại điện tử thuộc tập đoàn của chúng tôi. Hiện tại, chúng tôi chiếm đến 95% thị phần trong nước. Hắn dừng lại một chút, nhìn quanh khán đài, rồi tiếp tục. Nếu các người không cần thị trường của chúng tôi, vậy từ hôm nay, tôi sẽ ban hành thông báo. Mọi sản phẩm từ Đông Cực đảo sẽ bị cấm xuất hiện trên nền tảng của chúng tôi. Không để ai kịp phản ứng, Trương Dịch nói thêm. Còn về Mai Tan, công ty giao đồ ăn thuộc tập đoàn, tôi cũng sẽ không chấp nhận bất kỳ nhãn hiệu hoa quả nào từ Đông Cực đảo trên hệ thống của chúng tôi nữa. Hắn cười nhẹ, ánh mắt như thách thức. Thế này có được không? Hội trường rơi vào một sự im lặng chết chóc. Nam sinh tóc húi cua tái mặt, hoàn toàn không biết phải đáp lại thế nào. Lời nói vừa dứt, hai vị hiệu trưởng ngồi cạnh tái mặt. Chỉ vì vài câu tranh luận với một sinh viên mà lại dọa đến mức ảnh hưởng cả mậu dịch giữa hai bên sao? Suy nghĩ này hiện rõ trong đầu cả hai người. Nam sinh tóc húi cua, lúc này mặt đã trắng bệch. Tại văn phòng, Lý Anh Nam bật dậy, giọng đầy tức giận. Trương Dịch điên rồi sao? Làm sao hắn ta có thể nói ra những lời như vậy? Hắn ta có hiểu trách nhiệm khổng lồ mà mình sẽ phải gánh chịu không? Thư ký bên cạnh, giữ thái độ thận trọng, trả lời. Thực ra, những gì hắn ta nói hoàn toàn có thể thực hiện được. Với sức ảnh hưởng của Trương Dịch và tập đoàn Thịnh Thế, chỉ cần một quyết định nhỏ của hắn ta cũng đủ để tạo nên một cú sốc lớn trong hệ thống thương mại, đặc biệt là ngành bán lẻ và thương mại điện tử. Hai lĩnh vực này lại là trọng tâm trong mậu dịch giữa chúng ta và họ. Ngừng lại một chút, thư ký nói thêm. Ước tính, nếu hắn ta thực sự thực hiện, tổn thất hàng năm của chúng ta có thể lên đến hàng trăm tỷ. Con số ấy khiến Lý Anh Nam không khỏi đau đầu. Thật quá đáng, một chuyện nhỏ nhặt mà hắn ta làm lớn lên như thế. Cậu sinh viên kia chẳng qua chỉ là một đứa trẻ, cần gì phải nghiêm trọng hóa vấn đề. Bà ta lẩm bẩm, ngồi xuống ghế, cố gắng tìm cách xoa dịu tình hình. Trong hội trường, tóc húi cua ca ấp úng, không biết phải nói gì thêm. Dù muốn phản bác, nhưng ánh mắt lạnh lùng và không hề có vẻ đùa cợt của Trương Dịch khiến hắn ta chùn bước. Lúc này, hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu và phó hiệu trưởng vội vàng lên tiếng, cố gắng làm dịu tình hình. Trương tổng, cậu ấy vẫn chỉ là một sinh viên, xin ngài đừng chấp nhặt với người trẻ tuổi. Đúng đấy, dù lời cậu ấy có hơi quá, nhưng với vị thế và tầm vóc của ngài, không cần phải để tâm đến như vậy. Mậu dịch hai bên đã ổn định, không thể vì chuyện nhỏ nhặt này mà lung lay được. Trương Dịch khẽ cười lạnh, ánh mắt lướt qua cả hai vị hiệu trưởng, xin lỗi, hai vị. Nhưng tuổi tôi cũng không lớn hơn cậu ta là bao. Câu trả lời khiến cả hai sửng sốt. Đúng vậy, họ vì xem trọng địa vị và tầm vóc của Trương Dịch nên quên mất rằng hắn vẫn chỉ là một người trẻ tuổi, mới hơn 20 tuổi. Vậy thì, tại sao hắn không thể đáp trả lại một người đồng trang lứa? Trương Dịch đặt ly nước xuống, nhìn thẳng vào tóc húi cua ca, giọng nói lạnh lùng, tại sao không nói tiếp, sự mạnh miệng của cậu đâu rồi? Tóc húi cua ca lắp bắp. Tôi chỉ đang thảo luận với anh thôi, sao anh phải làm lớn chuyện như vậy? Trương Dịch khẽ cười, ánh mắt đầy vẻ sắc lạnh. Thảo luận, cậu gọi hành động hùng hổ, bất chấp lý lẽ của mình là thảo luận.
Cậu không đến đây để thảo luận, cậu đến để gây sự. Tóc húi cua ca cố gắng chống đỡ. Dựa vào đâu anh nói tôi sai, tôi chỉ đưa ra quan điểm của mình. Đây là buổi hội đàm, tôi có quyền lên tiếng. Trương Dịch gật đầu, giọng nói trầm thấp nhưng từng chữ đều sắc bén, cậu nói cậu đúng. Được, vậy hãy tiếp tục kiên trì với quan điểm của mình. Hắn ngừng lại một chút, giọng nói đanh thép hơn. Nhưng nếu cậu nghĩ mình đúng, thì tôi ngay lập tức sẽ ra lệnh cho tập đoàn của tôi chấm dứt toàn bộ mậu dịch với Đông Cực Đảo. Từ nay, không một sản phẩm nào từ đây sẽ được phép xuất hiện trên nền tảng của chúng tôi. Cả hội trường nín lặng, chỉ nghe rõ giọng nói lạnh lùng của Trương Dịch, còn nếu không dám, thì ngay lập tức, cậu phải xin lỗi, trước mặt toàn thể thầy trò Tinh Hoa Đại học và cả hàng triệu người đang xem trực tiếp. Thừa nhận rằng trong mậu dịch giữa hai bên, Đông Cực Đảo đã nhận được những ưu đãi rất lớn. Tại văn phòng, Lý Anh Nam không giấu nổi sự lo lắng, liên tục lẩm bẩm, thằng điên. Hắn đúng là một kẻ điên, làm sao có thể tùy tiện nói ra những lời như thế. Điền Phong đứng bên cạnh, cũng không giấu nổi sự hoảng sợ. Lãnh đạo, chúng ta phải làm gì bây giờ? Xin người ra lệnh ngay, thời gian không còn nhiều nữa. Họ hiểu rất rõ sự điên cuồng của Trương Dịch. Hắn không ngần ngại sử dụng mọi phương tiện trong tay để đạt được mục đích. Lý Anh Nam nghiến răng, cuối cùng đành phải hạ lệnh, bảo hắn xin lỗi, nhanh. Khi nhận được chỉ thị, Điền Phong lập tức hối thúc tóc húi cua. Mau xin lỗi đi, nhanh lên. Tóc húi cua, như được cứu mạng, vội vàng cúi đầu nói. Xin lỗi, tôi thật sự xin lỗi, Trương Tổng. Là tôi đã nói sai, là tôi không biết nghĩ. Ngài bỏ qua cho tôi sai rồi, tôi sai thật rồi. Giọng hắn ta nghẹn lại, nước mắt tuôn trào vì sợ hãi và áp lực tinh thần quá lớn. Không kiềm chế nổi cảm xúc, tóc húi cua bật khóc ngay tại chỗ. Bỗng nhiên, một tiếng la vang lên từ phía khán giả. Hắn tè ra quần rồi. Mọi ánh mắt lập tức đổ dồn về phía hắn. Dưới ánh đèn rực rỡ, một vệt nước đọng lớn xuất hiện rõ ràng ở hạ bộ của tóc húi cua. Cảnh tượng này không thoát khỏi các máy quay trực tiếp, khiến hình ảnh ấy ngay lập tức được truyền đi khắp nơi. Tóc húi cua gào khóc một hồi, bị bạn học nhắc rằng quần đã ướt nhẹp, lúc này mới luống cuống chạy ra khỏi hội trường. Hắn ta không muốn nán lại nơi này thêm giây nào. Không khí trong hội trường trở nên căng thẳng và kỳ lạ. Tóc húi cua bị mắng đến bật khóc, còn những kẻ khác vốn muốn phản bác Trương Dịch thì giờ đây chẳng ai dám đứng lên. Ở văn phòng chính quyền, Lý Nam Anh đập bàn tức giận, điên rồi. Hắn ta là đồ điên, làm sao hắn có thể đối xử với một học sinh như vậy? Bà ta ra lệnh, gọi ngay trưởng phòng tuyên truyền tới đây. Phải để tất cả báo chí trong khu vực đưa tin này. Hãy nói rằng Trương Dịch lấy lớn hiếp nhỏ, đối xử quá đáng với một học sinh vô tội. Lý Nam Anh không bao giờ bỏ qua bất kỳ cơ hội nào để công kích Trương Dịch. Dù ai đúng ai sai, bà ta luôn tìm được lý do để chỉ trích hắn. Thư ký của bà dè dặt nhắc nhở, thưa lãnh đạo, có lẽ chúng ta nên cân nhắc kỹ hơn. Hắn ta không giống các doanh nhân mà trước đây chúng ta từng đối phó. Hắn là kẻ sẵn sàng chơi bẩn, bất chấp hậu quả. Nếu truyền thông công kích, không chừng hắn sẽ gây thêm rắc rối, và chúng ta khó mà gánh nổi áp lực dư luận. Lý Nam Anh thoáng khựng lại, rơi vào trầm tư. Đúng vậy, Trương Dịch không phải hạng người dễ nhún nhường. Hắn luôn sẵn sàng làm mọi cách, kể cả tự tổn hại bản thân, miễn là đả kích được đối thủ. Nếu dư luận đẩy sự việc đi xa, ai sẽ chịu tổn thất nặng nề hơn? Câu trả lời đã quá rõ ràng. Bực thật, sao lại thành ra thế này? Lý Nam Anh bực bội đập bàn, lần đầu cảm thấy bất lực. Quyền lực của bà ta dường như chỉ là thứ trang trí khi đối diện với Trương Dịch. Lý Nam Anh ngồi phịch xuống ghế, không chịu thua, gằn giọng. Còn người nào không? Bảo họ đứng lên nói chuyện cho tôi. Điền Phong, mặt mày ỉu xìu như vừa ăn phải mướp đắng, dè dặt đáp. Lãnh đạo, bà thực sự muốn để họ lên nữa sao? Lỡ xảy ra chuyện thì tình hình sẽ mất kiểm soát đấy. Lý Nam Anh thở phì phò, cáu kỉnh nói. Thế thì bảo họ khôn ngoan một chút, đừng đụng vào mấy chủ đề nhạy cảm, chỉ cần làm hắn bực mình là được. Điền Phong thở dài, nhún vai. Như vậy thì, cũng không phải là không thể. Trương Dịch nhấp một ngụm trà, ánh mắt điềm tĩnh. Những thầy trò của Đại học Tinh Hoa nhìn hắn với ánh mắt vừa kính sợ, vừa bất ngờ. Hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu muốn xoa dịu bầu không khí ngượng ngập, bèn cười nói. Trương Tổng là một trong những doanh nhân trẻ xuất sắc nhất hiện nay, được xem như thần tượng của nhiều người trên thế giới. Lần này ngài ghé thăm Đại học Tinh Hoa, không biết ngài có thể chia sẻ kinh nghiệm thành công của mình với các thầy trò ở đây không? Câu hỏi của ông lập tức thu hút sự chú ý của cả hội trường. Mọi ánh mắt đổ dồn vào Trương Dịch, có người còn lấy bút ghi âm, mở laptop sẵn sàng ghi chép. Trương Dịch nhíu mày, mỉm cười, rồi đáp lại lời của Cốc Đức Chiêu. Thành công ư? Điều quan trọng nhất có lẽ là... Mọi người nín thở chờ đợi, chăm chú lắng nghe từng lời hắn nói. Nhưng ngay sau đó, Trương Dịch lại thở dài, bình thản nói. Chắc là, vận may thôi.
Câu trả lời của hắn khiến cả hội trường sửng sốt. Hai hiệu trưởng, Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu, suýt rơi khỏi ghế, còn không ít sinh viên rơi bịch xuống ghế vì ngỡ ngàng. Ngay cả đội quay phim cũng sững sờ, quên cả công việc. Cốc Đức Chiêu cố gắng cứu vãn tình hình, ho khan vài tiếng. Khụ khụ, Trương Tổng, ngài thật biết nói đùa. Nhưng Trương Dịch chỉ nhún vai, bình thản đáp. Tôi không đùa đâu, thực tế là như vậy. Một người muốn thành công, chỉ có 3 phần dựa vào nỗ lực của bản thân, còn 7 phần là nhờ vận may. Hắn nhìn quanh hội trường, ánh mắt nghiêm túc. Thành công của những người các bạn thấy trên sân khấu thường được quyết định bởi sự may mắn, những kẻ thất bại thì chẳng ai nhớ tới. Vì thế, tôi luôn nói rằng, vận may là yếu tố lớn nhất quyết định thành công của một người. Những lời này khiến nhiều sinh viên gật gù đồng tình. Họ bắt đầu hiểu rằng, dù thông minh hay tài năng, nếu không gặp may, con đường đến thành công vẫn rất xa vời. Trương Dịch tiếp tục, nụ cười nhẹ trên môi. Tôi nhớ hồi nhỏ, có một người bạn cùng lớp gia đình rất giàu. Nhưng sự giàu có đó không phải nhờ làm việc chăm chỉ, mà là do bố cậu ta trúng số hơn 1.000 vạn. Cả hội trường lặng im, chăm chú lắng nghe từng lời hắn. Nếu các bạn hỏi làm sao tôi có được thành công hôm nay, tôi sẽ trả lời rằng, phần lớn là nhờ vận may. Nếu không có vận may, có lẽ giờ tôi vẫn chỉ là một nhân viên quèn ở Thiên Hải thành phố. Hồ Tư Miểu cũng nhận ra lời giải thích của Trương Dịch có chút gây tranh cãi, bèn mỉm cười, nói. Vận may đúng là một yếu tố quan trọng trong thành công, nhưng chỉ dựa vào vận may thì chưa đủ. Nếu một người không đủ năng lực, họ cũng chẳng thể tận dụng được vận may. Nhưng người ta thường nói, cơ hội chỉ dành cho những ai đã chuẩn bị sẵn sàng. Ông ta nhìn Trương Dịch, tiếp tục. Trương Tổng, nếu ngài không sở hữu những kỹ năng kinh doanh xuất sắc, thì dù vận may có đến cũng khó mà xây dựng được thịnh thế thành một tập đoàn siêu cấp toàn cầu như ngày hôm nay. Trương Dịch gật đầu đồng tình. Đúng vậy, nhưng lý do tôi nhấn mạnh vận may là yếu tố chính, là bởi tôi nhìn thấy sự khao khát khởi nghiệp trong ánh mắt của các bạn sinh viên ở đây. Hắn nhìn khắp hội trường, giọng điềm tĩnh. Mỗi người đều mong muốn thành công, hy vọng mình sẽ nổi bật, khác biệt với những người khác. Nhưng nếu chỉ đi theo lối mòn, theo các con đường đã được vạch sẵn, thì rất khó để đạt được điều đó. Vì trường học hay sách vở chỉ dạy các bạn cách trở thành những con ốc vít trong cỗ máy lớn, chứ không chỉ cách trở thành chủ nhân của cỗ máy. Hắn giơ hai tay lên, nhấn mạnh. Muốn thành công, các bạn phải chọn một con đường khác biệt, phải tự đứng lên làm chủ, phải dám khởi nghiệp. Nhưng ngay sau đó, Trương Dịch nói tiếp, giọng nghiêm túc. Tuy nhiên, cũng có câu, lợi nhuận cao luôn đi kèm với rủi ro lớn. Và rủi ro này không phải lúc nào cũng có thể đoán trước hay kiểm soát bằng năng lực. Vận may mới chính là yếu tố quyết định lớn nhất. Hắn mỉm cười. Vì vậy, nếu các bạn muốn thành công, trước hết hãy chuẩn bị tâm lý sẵn sàng đối mặt với thất bại. Những lời này khiến không ít sinh viên ngẫm nghĩ. Trong phòng trực tiếp, nhiều bạn trẻ với ý định khởi nghiệp cũng bắt đầu cân nhắc lại những lựa chọn của mình. Tuy nhiên, Điền Phong, người phụ trách tình báo tại hiện trường, đã sắp xếp để một nữ sinh đứng lên chất vấn Trương Dịch. Cô nữ sinh nhìn thẳng vào hắn, lớn tiếng nói. Trương Tổng, em cho rằng những gì anh vừa nói thật sáo rỗng. Cô quay sang đám bạn học, tiếp tục. Tất cả chúng ta đều biết khởi nghiệp có rủi ro cao đi kèm lợi nhuận cao, đây là điều ai cũng rõ. Nếu anh chỉ nhắc lại điều đó, thì lời khuyên của anh thực sự không giúp ích được gì cho chúng em. Trương Dịch khoanh tay, bình thản quan sát, nhưng trong lòng không khỏi cảm thấy buồn cười. Con nhóc này nghĩ mình là thánh sao, chẳng lẽ muốn mình chỉ tay dạy từng bước làm thế nào kiếm tiền, đời nào dễ thế. Hắn nhún vai, giọng điềm nhiên. Vậy ý của bạn là gì? Nữ sinh đối diện không chùn bước, truy vấn. Em muốn hỏi thẳng anh, làm thế nào để kiếm được tiền? Anh nói rõ ra đi. Nếu sau này chúng em thành công, nhất định sẽ cảm kích anh. Những sinh viên khác lập tức hưởng ứng. Đúng vậy, anh giỏi như thế, sao không nói luôn cách kiếm tiền đi? Trương Dịch nhìn đám đông, trong lòng không khỏi bật cười. Hắn biết rõ, thành công không phải là một công thức có thể dạy. Cứ giảng đạo lý suông thì có ích gì, chúng tôi muốn biết cách kiếm tiền cụ thể. Một sinh viên lên tiếng, mạnh dạn đề nghị. Hoặc anh có thể gợi ý một cổ phiếu nào đó, để chúng tôi cùng đầu tư theo. Không chỉ trong hội trường, lượng người theo dõi trực tiếp trên mạng cũng tăng vọt. Rõ ràng, mọi người đều rất tò mò về bí quyết thành công. Nhưng thay vì trả lời ngay, hắn nhìn nữ sinh kia với ánh mắt đầy thương hại, như muốn nói, ngây thơ thế này, có phải là cố ý gây rối không? Trương Dịch không vội trả lời mà hỏi lại. Bạn định nghĩa thế nào là thành công? Nữ sinh nhíu mày, suy nghĩ một lúc, câu hỏi này có vẻ khó, vì thành công chưa bao giờ có một tiêu chuẩn rõ ràng. Với kẻ ăn xin, có 2 căn biệt thự mỗi năm là thành công. Với dân văn phòng, thăng chức tăng lương, lấy được bạn đời lý tưởng là thành công. Còn với những người giàu có lẽ thành công là xuất hiện trên bìa tạp chí Time hoặc lọt vào danh sách những người giàu nhất thế giới. Thành công, tựa hồ,
là một khái niệm không thể định lượng. Cuối cùng, nữ sinh lên tiếng. Theo em, thành công trước hết là đạt được tự do tài chính, sau đó trở thành người được tôn trọng. Đại khái là như vậy. Trương Dịch mỉm cười. Vậy nghĩa là bạn muốn đạt được cả danh và lợi, đúng không? Hắn nhấn mạnh. Thật ra, mỗi người đều có dục vọng riêng, đạt được những gì họ mong muốn chính là thành công. Đối với phần lớn người, thành công thường gói gọn trong 3 chữ: tài, sắc, quyền. Hắn tiếp tục. Nhưng làm sao để thỏa mãn những khát vọng đó? Đây mới là điều quan trọng. Nhiều người hiện nay đã có nhà, có xe, có tiền tiết kiệm, nhưng vẫn không nghĩ mình đã thành công. Họ vẫn tiếp tục phấn đấu. Tôi còn quen vài doanh nhân sở hữu hàng trăm tỷ, nhưng ngày ngày vẫn đi máy bay vòng quanh thế giới để chốt thêm vài hợp đồng kinh doanh. Hắn nhìn các sinh viên, nói tiếp. Dục vọng là thứ không bao giờ có điểm dừng. Khi các bạn đạt được mục tiêu hiện tại, chắc chắn sẽ sinh ra những mục tiêu mới. Vì vậy, nếu nghĩ rằng đạt được một điều gì đó là thành công, thì các bạn sẽ chẳng bao giờ thực sự cảm thấy mình thành công. Trương Dịch nhấn mạnh, thành công không phải một khái niệm định lượng, mà là một khái niệm so sánh. Hắn đưa ra ví dụ. Giả sử bạn thi được 95 điểm, nhưng có tới 20 người trong lớp cũng đạt 95 điểm trở lên, thì bạn sẽ không cảm thấy mình thành công. Nhưng nếu bạn chỉ thi được 80 điểm, trong khi bài thi rất khó và hầu hết mọi người dưới 80 điểm, thì bạn lại là người thành công. Hắn kết luận. Vậy nên, thành công đơn giản là khi bạn vượt qua được phần lớn người khác. Dù có cách làm giàu, ai lại hào phóng chỉ cho mọi người. Phương pháp để tất cả mọi người thành công không bao giờ tồn tại, vì nếu ai cũng thành công, thì chẳng còn ai thất bại. Dưới khán đài, các sinh viên lộ rõ vẻ đăm chiêu, thậm chí có chút u sầu. Họ trở nên mông lung hơn về tương lai, khi ngay cả một doanh nhân xuất sắc như Trương Dịch cũng không thể chỉ cho họ con đường rõ ràng để tiến lên. Trương Dịch nhận thấy sự nhiệt tình hơi quá mức từ phía khán giả đã dịu bớt, bèn bắt đầu đưa ra lời khuyên của mình. Dù tôi không thể chỉ cho các bạn cách để thành công, nhưng với những bạn trẻ ở đảo Đông Cực, tôi có thể gợi ý một hướng đi. Nghe vậy, cả hội trường lập tức yên lặng, ánh mắt mọi người đổ dồn về phía Trương Dịch, tràn đầy kỳ vọng. Hắn nở một nụ cười nhẹ, nói: đảo Đông Cực phát triển kinh tế chậm chạp đã là vấn đề lịch sử. Những năm gần đây, tình hình quốc tế càng khiến tốc độ này đi xuống. Nhiều khó khăn ở đây, các bạn còn hiểu rõ hơn tôi. Hắn nhấn mạnh. Tuy nhiên, tôi biết một điều kiện kinh tế và cơ hội nghề nghiệp của một khu vực chịu ảnh hưởng lớn từ sự ổn định và tiềm năng phát triển của nó. Vì thế, lời khuyên của tôi là các bạn hãy tìm đến bờ bên kia để làm việc. Ở đó, các bạn sẽ có không gian rộng lớn hơn, cơ hội nhiều gấp hàng chục lần đảo Đông Cực. Hắn cố tình lồng ghép thông điệp cá nhân trong bài nói, vì đây là cơ hội vàng để truyền đạt tư tưởng của mình đến những người trẻ ưu tú nhất đảo Đông Cực. Quả nhiên, lời nói của Trương Dịch làm dấy lên một làn sóng thảo luận sôi nổi, khắp hội trường ồn ào tiếng bàn tán. Hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu đứng bên cạnh, sắc mặt khó coi nhưng không thể nói gì. Lời của Trương Dịch có vẻ đang khuyến khích người trẻ rời khỏi đảo Đông Cực. Nhưng họ không thể công khai ngăn cản, trên bề mặt, không ai có thể cản trở người trẻ tìm kiếm một cuộc sống tốt đẹp hơn. Trương Dịch chỉ nói sự thật, và sự thật này khiến không ít sinh viên bị dao động. Ở văn phòng chính quyền, Lý Nam Anh giận đến mức đập bàn. Trương Dịch cuối cùng cũng lộ rõ bộ mặt thật. Hắn đang lôi kéo nhân tài của chúng ta một cách trơ trẽn. Điền Phong, phụ trách tình báo, chỉ biết thở dài. Thưa lãnh đạo, dù hắn không nói, người trẻ của đảo Đông Cực cũng tự tìm đường ra nước ngoài thôi. Ai mà không biết ở đây chẳng có tương lai. Đảo Đông Cực từ lâu đã trở thành nơi mà người trẻ nếu có điều kiện đều rời đi. Những học sinh tốt nghiệp có gia đình khá giả thường chọn đi du học hoặc làm việc ở nước ngoài. Tương lai của đảo Đông Cực, với tốc độ phát triển hiện tại, thực sự là một bức tranh mờ mịt. Lý Nam Anh đập bàn giận dữ, chuyện đó sao có thể giống nhau. Dù họ có đi đâu cũng được, nhưng nhất định không thể đến bờ bên kia. Bà ta tiếp tục, giọng đầy lo lắng. Chúng ta đã mất bao nhiêu năm, dùng đủ mọi cách để khiến người dân tin vào những lời tuyên truyền về bờ bên kia. Nếu giới trẻ ồ ạt kéo đến đó, chẳng phải tất cả những gì chúng ta xây dựng sẽ bị vạch trần sao? Điều mà Lý Nam Anh sợ nhất chính là điều này. Với tư cách một quan chức đại diện cho chính quyền hiện tại, bà và thế lực đứng sau luôn duy trì hình ảnh bờ bên kia là một nơi nghèo nàn, lạc hậu. Khi niềm tin đó bị phá vỡ, vị trí và quyền lực của bà sẽ lung lay. Điền Phong xoa cằm, lắc đầu bất lực. Nhưng giờ chúng ta phải làm gì? Không thể ngang nhiên dừng buổi phát trực tiếp này được. Hiện tại, các nền tảng trực tiếp trên toàn thế giới đều đang tiếp sóng. Hơn nữa, xét theo pháp lý, những gì Trương Dịch nói không hề cực đoan. Chúng ta không có lý do hợp pháp để chặn lại. Lý Nam Anh cũng hiểu rõ tình thế khó khăn. Sự kiện lần này, nếu xử lý sai, có thể khiến bà trở thành trò cười quốc tế. Bà lẩm bẩm, vẻ mặt trầm trọng. Trương Dịch chỉ nói vài lời mời gọi nhân tài trẻ. Nếu tôi cho dừng buổi phát trực tiếp chỉ vì điều đó,
chẳng phải sẽ khiến dư luận quốc tế nghĩ tôi đang trả thù cá nhân sao? Điền Phong gật đầu, nhắc nhở thêm. Đặc biệt là sau scandal nghe lén Trương Dịch mà bà vừa bị lộ không lâu trước đây. Nếu lần này lại làm lớn chuyện, họ sẽ nghĩ bà đang cố tình trả thù. Lý Nam Anh tức giận đến run người nhưng không làm được gì cả. Lời lẽ của Trương Dịch bắt đầu khơi gợi sự hiếu kỳ trong lòng nhiều người trẻ. Hầu hết người dân đảo Đông Cực chưa bao giờ rời khỏi nơi đây, họ không hiểu gì về thế giới bên ngoài. Trương Dịch nhận ra điều này, nên nhẹ nhàng giải thích. Nhiều người chưa hiểu rõ tình hình ở bờ bên kia, để tôi giải thích cho các bạn. Ở đảo Đông Cực, doanh nghiệp lớn nhất và tốt nhất chính là Đông Điện tập đoàn. Nhưng ở bờ bên kia, các tập đoàn có quy mô tương tự Đông Điện ít nhất cũng phải có 5-60 công ty. Phía dưới vang lên những tiếng hít hà kinh ngạc. Thật sao? Làm gì có chuyện như thế? Đông Điện không phải là một trong những tập đoàn lớn nhất thế giới sao? Bên đó mà có nhiều công ty không thua kém Đông Điện, thật khó tin. Một số người có hiểu biết hơn lên tiếng. Đúng vậy, kinh tế bờ bên kia đã vượt xa chúng ta. Rất nhiều siêu tập đoàn đã nổi lên ở đó, như thịnh thế của Trương Dịch, một mình đã mạnh ngang 10 Đông Điện, mà dạng tập đoàn như thế còn không ít. Trương Dịch mỉm cười khi thấy sự chú ý của mọi người. Hắn tiếp tục. Hơn nữa, ở những thành phố cấp 1 hoặc mới lên cấp 1 ở bờ bên kia, mức lương trung bình cao gấp 2 đến 3 lần Tây Bắc thành phố của chúng ta. Lời này khiến cả hội trường ồ lên kinh ngạc. Hắn nói thêm, chúng tôi không hứa hẹn những điều mơ hồ, tôi chỉ nói thực tế về mức lương và cơ hội việc làm. Nếu các bạn thử đến bờ bên kia, sẽ thấy ở đó đầy rẫy những cơ hội. Bạn không cần lo lắng về việc có hay không các mối quan hệ, không cần tốn tiền nhờ vả để xin việc. Chỉ cần bạn có năng lực, ở những nơi như Thiên Hải hay Thịnh Kinh, bạn sẽ tìm thấy sân khấu cho riêng mình. Những lời của Trương Dịch như chạm vào nỗi lòng của nhiều người trẻ ở đảo Đông Cực. Nền kinh tế đình trệ, tỷ lệ thất nghiệp cao khiến họ vô cùng chật vật. Ở đây, ngay cả để vào làm nhân viên văn phòng với mức lương chỉ 2.000 hạ tệ một tháng, nhiều người cũng phải mời khách, nhờ cậy quan hệ mới có được công việc. Nhiều sinh viên tốt nghiệp đại học ở đảo Đông Cực không tìm được việc làm, chỉ có thể đi giao đồ ăn hoặc ở nhà chơi game, chờ đợi cơ hội. Khi nghe Trương Dịch nói về mức lương và đãi ngộ cao ở bờ bên kia, không ít người bắt đầu hình dung ra một viễn cảnh mới. Họ tự hỏi, mình có thể thử sức ở thế giới bên đó không? Mình có thể thử sức ở thế giới bên đó không? Không khí hội trường trở nên sôi nổi. Một số sinh viên thậm chí còn hỏi Trương Dịch liệu sau này tập đoàn Thịnh Thế có đến đảo Đông Cực tổ chức tuyển dụng hay không. Ngay lúc này, Điền Phong đưa một người khác ra sân khấu. Đó là một nam sinh nghiêm túc, đeo kính. Nam sinh này là bạn thân của Tóc Húi Cua trước đó, cả hai thường ngày là ngưu tầm ngưu, mã tầm mã. Ban đầu, hắn ta định lên sân khấu chỉ trích Trương Dịch, nhưng sau khi chứng kiến người bạn của mình bị áp đảo, hắn ta thay đổi chiến thuật, tấn công bằng lập luận. Hắn ta lên tiếng, Trương Dịch tiên sinh, lời anh vừa nói, thú thật tôi không hiểu. Hắn ta tiếp tục, giọng mỉa mai. Có lẽ anh nói đúng, đảo Đông Cực phát triển kinh tế không tốt, điều này chúng tôi thừa nhận. Nhưng điều đó không có nghĩa là bờ bên kia là lựa chọn tốt. Nếu phải ra nước ngoài, chúng tôi có rất nhiều quốc gia tốt hơn để chọn, như Tây Âu, Anh Hoa Quốc hay Phiêu Lượng Quốc. Những nơi đó không phải đều phát triển hơn các anh sao? Hắn ta nhấn mạnh, các nước phát triển ở phương Tây không chỉ có mức lương cao hơn, mà môi trường làm việc cũng tự do và ưu việt hơn rất nhiều. Nếu đã phải ra nước ngoài, tại sao chúng tôi phải đến bờ bên kia? Quay về phía các bạn học, hắn hỏi lớn. Mọi người thấy tôi nói có đúng không? Nhiều sinh viên gật đầu tán thành, một số bắt đầu xì xào. Đúng vậy, nếu muốn ra nước ngoài, tại sao phải chọn bờ bên kia? Có nhiều lựa chọn tốt hơn mà. Tôi nghe nói bên đó công việc vất vả lắm, ngày nào cũng tăng ca, động một chút lại có người đột tử. Thật kinh khủng. Trương Dịch mỉm cười, giọng nói điềm tĩnh nhưng sắc lạnh. Đầu tiên, tôi muốn phản bác một điểm, đi bờ bên kia làm việc không phải là xuất ngoại. Câu nói đó rất nguy hiểm, và tôi khuyên bạn nên cẩn thận, nhất là khi nói trước mặt tôi. Nam sinh đeo kính khựng lại, theo bản tính, hắn muốn đáp trả ngay, nhưng nhớ lại bài học từ người bạn Tóc Húi Cua, hắn đành nén giận, chỉ hừ lạnh một tiếng rồi nói. Chúng ta không nên tranh luận chuyện này ở đây. Tôi chỉ muốn biết, Trương Dịch tiên sinh có thể giải đáp vấn đề tôi vừa nêu không? Hắn ta tiếp tục, giọng khiêu khích. Nếu chỉ nói những lời hô hào mà không đưa ra môi trường làm việc hay điều kiện cụ thể, thì không cần khuyến khích chúng tôi qua đó. Trừ phi anh thực sự hào phóng đến mức phát tiền tại chỗ. Anh có tiền mà, đúng không? Sao không thể hiện tình yêu với đồng bào ngay tại đây đi? Gã đeo kính tiếp tục với những lời lẽ sắc bén, chất vấn Trương Dịch, không quên trầm chọc. Lý Nam Anh ngồi bên dưới, không giấu nổi vẻ hài lòng, gật đầu liên tục. Nói hay lắm, xem đấy, họ cứ chê trách chúng ta ở đảo Đông Cực, nhưng liệu bọn họ có tốt hơn được bao nhiêu? Tuy nhiên, Trương Dịch không hề nao núng trước những lời chất vấn. Với hắn,
Xử lý những tình huống thế này chẳng khác gì một bài tập nhỏ. Hắn nhấp một ngụm nước, đặt ly xuống bàn trà, rồi từ tốn nói. Những vấn đề mà bạn vừa nêu tôi không phủ nhận. Thực tế, đúng là có một số tập đoàn lớn mắc phải, thậm chí khá phổ biến. Nhưng ít nhất, tại tập đoàn Thịnh Thế của tôi, chuyện này chưa bao giờ xảy ra. Chúng tôi không bao giờ cho phép nhân viên làm việc tăng ca một mình. Gã đeo kính nhớn mày hoài nghi. Thật sao? Tôi nghe nói các tập đoàn lớn ở bờ bên kia, đặc biệt là các công ty hàng đầu, luôn đẩy mạnh văn hóa làm việc kiểu sói hoang làm việc đến chết. Anh định nói rằng Thịnh Thế không giống họ sao? Trương Dịch mỉm cười, đáp lời. Các bạn có thể kiểm chứng thông tin này qua các nguồn tin uy tín như AFP, Reuters hay các hãng tin khác. Tôi không cần phải nói dối về điều này, bởi vì với quy mô của một tập đoàn như Thịnh Thế, mọi hành động đều rất dễ bị công khai. Hắn tiếp tục. Tại Thịnh Thế, chúng tôi không chỉ cấm nhân viên làm việc tăng ca mà còn có quy định nghiêm ngặt. Nếu nhân viên muốn tăng ca, họ phải nộp đơn xin phép và được duyệt qua 3 cấp xét duyệt. Nếu ai vi phạm quy định tự ý tăng ca, lần đầu sẽ bị phạt lương, lần thứ hai sẽ bị sa thải ngay lập tức. Một số người dưới khán đài và cả trong phòng trực tiếp trên mạng, nghe đến đây, không giấu nổi sự ngạc nhiên. Nghe mà ghen tị ghê, phúc lợi ở Thịnh Thế đúng là đỉnh. Đúng vậy, tôi còn nghe nói ở đó không bao giờ có chuyện sa thải nhân viên khi họ quá 35 tuổi. Nếu không phạm sai lầm nghiêm trọng, nhân viên chỉ bị luân chuyển vị trí phù hợp với năng lực. Thật sự là nơi làm việc trong mơ, nhưng tiêu chuẩn đầu vào cao quá, đến nhìn cũng không dám. Một số người trẻ bắt đầu than thở. Thịnh Thế chỉ tuyển sinh viên tốt nghiệp từ 20 trường hàng đầu thế giới hoặc top 5 trường đại học trong nước. Tỷ lệ trúng tuyển còn thấp hơn cả cơ hội trúng số độc đắc. Trương Dịch nói, đương nhiên, công ty của chúng tôi không đại diện cho toàn bộ bờ bên kia. Vì vậy, ở đây tôi cũng không muốn nói quá nhiều. Gã đeo kính không buông tha, tiếp tục chất vấn. Vậy tức là anh thừa nhận môi trường làm việc ở bờ bên kia cũng không có gì đặc biệt hơn đúng không? Trương Dịch nhìn hắn, cười nhạt. Đối với những người như cậu, có lẽ là đúng. Nhưng đối với phần lớn người trẻ ở đảo Đông Cực, tôi nghĩ bờ bên kia vẫn là lựa chọn tốt nhất. Gã đeo kính cười mỉa mai. Lời anh nói hoàn toàn phi logic. Nếu môi trường làm việc ở đó không tốt, tại sao chúng tôi không chọn các quốc gia phát triển như Phiêu Lượng Quốc hay Anh Hoa Quốc? Nghe vậy, Trương Dịch bất ngờ bật cười lớn. Lời cậu nói thật giống câu chuyện sao không ăn cháo thịt. Cậu tưởng toàn bộ người trẻ ở đảo Đông Cực đều có điều kiện giống cậu sao? Hắn tiếp tục, ánh mắt sắc lạnh. Tôi thừa nhận rằng rất nhiều người mong muốn làm việc ở các quốc gia phát triển phương Tây, tại các tập đoàn hàng đầu. Nhưng trước tiên, hãy tự hỏi mình, liệu bạn có đủ điều kiện để đến đó không? Những công ty đó, ngay cả tiêu chuẩn tuyển dụng cũng không khác nhiều so với tập đoàn Thịnh Thế. Mà để tôi nói thẳng, bằng cấp từ đảo Đông Cực, ngay cả đại học tinh hoa của các bạn, cũng không đủ trọng lượng ở đó. Trương Dịch liếc nhìn khán đài, giọng nói càng nghiêm túc. Những người xuất thân từ các trường đại học trung bình, liệu có được công nhận ở các nước phát triển? Họ sẽ chỉ bị coi là đến từ những đại học làng. Hắn dừng lại một chút, rồi tiếp tục. Không chỉ vậy, xuất thân phổ thông, tài chính hạn chế, gia đình không đủ khả năng chu cấp phí sinh hoạt và học tập đắt đỏ ở nước ngoài. Với nhiều người, chỉ riêng vé máy bay khứ hồi đã là một gánh nặng lớn. Những lời của Trương Dịch khiến khán đài yên lặng. Một số người trẻ, đến từ những gia đình bình thường, cảm thấy đồng cảm sâu sắc. Nói đúng quá, nhà tôi còn chẳng đủ tiền đi du lịch, nói gì đến du học. Đúng vậy, không phải ai cũng có gia đình giàu có và học trường tốt, đứng nói chuyện thì dễ lắm. Gã đeo kính im lặng một lúc, sau đó nuốt khan, rồi đáp. Vậy thì sao? Nếu đã phải tốn tiền, tại sao không chọn Phiêu Lượng Quốc hay Anh Hoa Quốc? Ở đó vừa học vừa làm thêm, có phải tốt hơn không? Không có tiền không phải lý do để không nỗ lực, tương lai nằm trong tay chính mình. Trương Dịch khẽ cười nhạt, ánh mắt lộ rõ sự thương hại. Đúng là cách suy nghĩ của một sinh viên chưa tốt nghiệp đại học. Cậu nghĩ mình hiểu biết, nhưng thực chất lại thiếu nền tảng thực tế. Hắn nghiêng người, nhìn thẳng vào gã đeo kính. Một lời khuyên cho cậu, lần sau, trước khi hỏi bất kỳ câu gì, hãy nghiên cứu kỹ tình hình thực tế. Nếu không, cậu chỉ tự biến mình thành trò cười cho thiên hạ. Trương Dịch lắc đầu, giọng nói mang chút thương hại. Cậu tưởng rằng đi làm ở bờ bên kia cũng giống như ra nước ngoài sao? Sai rồi. Giữa hai điều đó có sự khác biệt rất lớn mà cậu không thể tưởng tượng nổi. Khi trả lời những câu hỏi trọng điểm trong buổi phỏng vấn, Trương Dịch không hề ứng phó qua loa mà rất cẩn thận, tập trung giải đáp từng vấn đề. Hắn hiểu rằng buổi phát sóng này có rất nhiều khán giả, đặc biệt là giới trẻ, đang theo dõi. Hơn nữa, với sức ảnh hưởng lớn hiện tại, mỗi lời nói và hành động của hắn đều có thể tạo nên hiệu ứng dư luận mạnh mẽ, thậm chí tác động đến xã hội. Vì vậy, Trương Dịch muốn tận dụng cơ hội này để gieo những hạt giống hy vọng và truyền cảm hứng cho giới trẻ tại đảo Đông Cực. Như tôi đã nói trước đây, phần lớn giới trẻ trên đảo Đông Cực chưa từng rời khỏi hòn đảo để khám phá thế giới bên ngoài,
Trương Dịch bắt đầu với giọng nói trầm ổn nhưng đầy sức hút. Hầu hết những gì họ biết về thế giới bên ngoài chỉ giới hạn qua mạng internet và các phương tiện truyền thông. Vì thế, nhiều người thậm chí không nhận thức rõ sự khác biệt lớn lao giữa bên kia bờ biển và các quốc gia khác. Trương Dịch nhấn mạnh, hôm nay, tôi muốn nói rõ với mọi người rằng sự khác biệt đó thực sự rất lớn, một trời một vực. Hắn tiếp tục giải thích, nếu các bạn muốn đi sang bờ bên kia, con đường rất rộng mở. Hộ chiếu có thể dễ dàng xin cấp và chúng tôi cũng vô cùng hoan nghênh các bạn đến du lịch, học tập hoặc làm việc. Thậm chí, khi các bạn qua đó, các bạn có thể nhận được giấy tờ công nhận tương đương với quốc tịch, cùng các quyền lợi và chế độ đãi ngộ như một công dân thực thụ. Trương Dịch mở rộng hai tay, như muốn nhấn mạnh tầm quan trọng của lời mình. Các bạn có hiểu ý nghĩa của điều này không? Khi đến các quốc gia khác, ví dụ như Anh, Hoa Quốc hay Phiêu Lượng Quốc, việc sở hữu một chiếc hộ chiếu đã là rào cản lớn. Chưa kể, để ở lại lâu dài, các bạn phải đối mặt với quá trình kiểm tra định kỳ vô cùng khắt khe. Điều này khiến không ít người buộc phải từ bỏ giấc mơ sinh sống và làm việc ở nước ngoài. Nhưng ở bờ bên kia, bất kể những tranh luận giữa chúng ta ra sao, các bạn vẫn được coi là công dân. Không giống như tại nhiều quốc gia khác, nơi các bạn chỉ được xem như công dân hạng 2. Trương Dịch nói thêm, đây không phải lời tôi bịa đặt. Các bạn chỉ cần hỏi những người từng xuất ngoại sẽ rõ. Với cùng một công việc, mức lương của các bạn chắc chắn thấp hơn người bản địa, thậm chí chỉ bằng một nửa. Không chỉ vậy, còn có những vấn đề như thói quen sinh hoạt, văn hóa và đôi khi là sự kỳ thị từ người bản địa tại các quốc gia phát triển. Nhưng khi đến bờ bên kia, những vấn đề này không tồn tại. Chúng ta có cùng ngôn ngữ, chung văn hóa và cả khẩu vị ẩm thực cũng tương đồng. Điều đó có nghĩa là các bạn gần như không cần chuẩn bị quá nhiều mà vẫn có thể bắt tay ngay vào công việc. Hắn cười, thêm vào một cách hài hước, còn một vấn đề lớn mà các bạn trẻ thường gặp khi ra nước ngoài, ngoại ngữ. Tôi tin rằng có tới 99% các bạn không thể nói lưu loát một ngoại ngữ nào, đúng không? Lời giải thích chi tiết và nhiệt huyết của Trương Dịch khiến không chỉ khán giả tại chỗ mà cả những người theo dõi qua truyền hình cảm thấy hứng thú. Trước đó, anh khá thoải mái khi trả lời các câu hỏi khác, nhưng khi nhắc đến việc làm ở bờ bên kia, thái độ của anh trở nên đặc biệt nghiêm túc, như thể anh rất kỳ vọng giới trẻ đảo Đông Cực sẽ nắm bắt cơ hội này. Những vấn đề Trương Dịch nêu ra đã khiến không ít người trẻ bắt đầu cân nhắc nghiêm túc. Họ biết rằng việc ở lại đảo Đông Cực đồng nghĩa với việc khó có cơ hội tìm được một công việc tốt. Nhưng việc ra nước ngoài trước đây đối với họ vẫn là điều xa vời. Không phải họ không muốn, mà là vì những trở ngại như khác biệt ngôn ngữ, văn hóa và cả sự kỳ thị ở nước ngoài đã khiến họ chùn bước. Cộng thêm những thông tin không tích cực từ phía chính quyền địa phương, ý tưởng ra đi dường như chưa bao giờ được cân nhắc. Thế nhưng hôm nay, qua những lời Trương Dịch chia sẻ, những lợi ích của việc đến bờ bên kia đã thắp lên trong lòng họ một ngọn lửa mới. Nghe cũng có lý đó, ít nhất tôi thấy mình ngoại ngữ rất kém, nhưng nếu qua bờ bên kia, giao tiếp chắc cũng không thành vấn đề. Tôi có một người anh họ tốt nghiệp từ Đại học Quốc lập Tinh Hoa, giờ đang làm việc ở thành phố Thiên Hải, lương mỗi tháng 10 vạn tệ đấy. Đúng vậy, tôi cũng nghe chú tôi nói bên đó hiện tại phát triển cực kỳ nhanh. Hay là suy nghĩ xem có nên thử qua đó không? Người thanh niên đeo kính nghe xong lời giải thích của Trương Dịch, không dễ dàng bị thuyết phục, hắn ta phản bác ngay. Ngài nói nghe hay lắm, nhưng chúng tôi lấy gì để tin ngài? Rõ ràng những điều ngài nói khác xa với những gì chúng tôi biết. Với lại, tôi có nhắc đến chuyện tăng ca và đãi ngộ thấp, mà ngài chưa hề trả lời rõ ràng, đừng lảng tránh vấn đề được không? Trương Dịch mỉm cười, không tỏ vẻ khó chịu. Tôi nghĩ mình đã nói đủ rõ rồi, nhưng nếu anh muốn tôi giải thích chi tiết hơn, vậy được thôi, tôi sẽ nói cho rõ ràng. Ở bất kỳ nơi nào cũng có mặt tốt và mặt xấu. Ở bờ bên kia, đúng là có những công ty ép tăng ca đến kiệt sức, nhưng cũng có những doanh nghiệp với phúc lợi tuyệt vời, đãi ngộ cao. Việc bạn có thể làm ở đâu, nhận mức lương thế nào, hoàn toàn phụ thuộc vào năng lực của chính bạn. Nói về tăng ca hay áp lực xã hội, anh vẫn luôn khen ngợi Anh, Hoa Quốc, nhưng chính nơi đó mới là điển hình đáng sợ nhất. Sao anh không nhắc tới điều này? Về mức lương, tôi có thể khẳng định với anh rằng, ở các thành phố lớn như Thiên Hải hay Thịnh Kinh, thu nhập không hề thấp. Ví dụ, tập đoàn Thịnh Thế mà tôi đại diện, mức lương trung bình hàng năm lên đến 30 vạn tệ. Tất nhiên, đây chỉ là số liệu tham khảo. Nhưng ngay cả thực tập sinh cũng nhận mức lương tối thiểu 10.000 tệ tháng, và hiện tại, chúng tôi có hơn 1.000 nhân viên có thu nhập trên 500 vạn tệ năm. Trương Dịch nhìn thẳng vào người đeo kính, mỉm cười châm biếm. Anh sẽ không thật sự nghĩ rằng ở những nước như Phiêu Lượng Quốc, khắp nơi đều là vàng bạc, cứ đi qua là có tiền rơi vào túi, đúng không? Thực tế mà tôi biết là, ngoài một số ít du học sinh có thể tìm được công việc ổn định, đa số phải chịu những đãi ngộ bất công. Phần lớn chỉ có thể làm nhân viên thời vụ ở những tiệm như Kentucky, không có bảo hiểm hay quyền lợi ổn định, hiểu chưa? Gã đeo kính lạnh lùng đáp trả. Nói vậy, nếu chúng tôi đi bờ bên kia làm việc, chẳng phải cũng đầy rẫy nguy hiểm sao? Với rủi ro lớn như vậy,
Ngài nghĩ đại đa số sinh viên bình thường có khả năng gánh vác không? Hắn ta tiếp tục đẩy câu chuyện lên cao trào. Ngài cũng đã nói rồi, phần lớn sinh viên mới tốt nghiệp thậm chí không đủ tiền mua vé máy bay, chưa nói đến chi phí ăn ở khi qua đó. Nếu chẳng may không tìm được việc phù hợp, thời gian còn bị lãng phí nữa. Vậy nên, nếu không phải là con nhà khá giả, tốt nhất chúng tôi nên ở lại đảo Đông Cực. Còn ở đây cũng có thể sống tốt, đúng không? Người đeo kính kết thúc lời nói trong sự đồng tình của một người đứng gần. Nói hay lắm, người bình thường cứ ở nhà mà sống, làm nhân viên phục vụ hay giao hàng thì có gì không được. Hắn ta không tin Trương Dịch chỉ dựa vào những lời này có thể khiến giới trẻ đảo Đông Cực dứt khoát đi bờ bên kia. Nghe qua thì có vẻ hợp lý, nhưng nếu thật sự muốn người ta rời quê hương để đến làm việc ở một nơi khác, thì việc đưa ra quyết định như vậy không hề dễ dàng. Dù sao, nếu phải rời khỏi nhà mình, chắc chắn người ta sẽ chọn nơi nào có đãi ngộ tốt hơn. Ai lại muốn đến một nơi áp lực công việc lớn mà tiền lương chưa chắc đã cao. Trương Dịch bất ngờ mỉm cười. Những gì anh nói hoàn toàn đúng, hắn gật đầu, giọng điềm tĩnh. Tôi nghĩ anh đang nói thay tiếng lòng của rất nhiều người trẻ trên đảo Đông Cực. Câu nói bất ngờ khiến người đeo kính có chút ngỡ ngàng. Chuyện gì đây? Hắn đang nhận thua sao? Chàng trai, anh tên gì? Trương Dịch hỏi. Người thanh niên đáp, tôi là A Bân. Thành tích học tập của tôi ở trong nước cũng không tốt lắm, nhưng nhờ sự động viên của bà chủ nhà tốt bụng và một chị học trưởng, tôi đã quyết tâm vươn lên và thi đậu vào Đại học Tinh Hoa. Trương Dịch khoát tay, ngắt lời, được rồi, không cần giới thiệu kỹ thế, tên của anh tôi đã nghe qua. Về những thắc mắc của anh, thực ra tôi đã chuẩn bị sẵn câu trả lời, chỉ là chưa có cơ hội nói ra thôi. Nhưng giờ anh đã nêu lên, vậy thì tôi sẽ giải thích rõ ràng, để mọi người biết tôi sẽ làm gì để giải quyết những vấn đề này. Hắn cười, nói tiếp, cũng tiện để tránh việc các anh cho rằng tôi chỉ là một doanh nhân rỗng tuếch, nói lời hay nhưng không làm được việc gì tử tế. Nghe vậy, không khí trong khán phòng sôi động hẳn lên. Mọi người bắt đầu tò mò, không biết Trương Dịch định làm gì. Chẳng lẽ anh ta định đầu tư vào đảo Đông Cực sao? Đúng vậy, nếu tập đoàn Thịnh Thế đầu tư vào đây, sẽ tạo ra rất nhiều cơ hội việc làm. Tôi nghe nói công ty họ đãi ngộ cực tốt, làm việc mỗi ngày chỉ 8 tiếng, lương cao nữa. Không thể nào, thật vậy sao? Nếu thế thì đúng là công ty có tâm. Tuy nhiên, những khán giả trẻ đang theo dõi qua truyền hình lại không quá phấn khích. Họ cho rằng, nếu tập đoàn Thịnh Thế thực sự mở chi nhánh ở đây, các vị trí tốt cũng chỉ dành cho sinh viên từ những trường đại học danh tiếng như Tinh Hoa, còn phần lớn thanh niên bình thường sẽ chẳng được lợi gì. Khi mọi người còn đang bàn tán, Trương Dịch cười nhẹ và nói tiếp. Tôi biết rằng rất nhiều người trẻ ở đảo Đông Cực không hiểu rõ về thế giới bên ngoài, đặc biệt là về bờ bên kia. Những chương trình truyền hình các bạn thường xem đều rất nhảm nhí, chẳng có giá trị gì. Thực lòng mà nói, đó chỉ là một đống rác rưởi, thối không ngửi nổi. Câu nói thẳng thắn khiến cả khán phòng bật cười, nhiều người đồng tình gật gù. Không sai, mấy chương trình truyền hình đó toàn tào lao, khách mời thì toàn nói năng vớ vẩn. Đúng rồi, toàn những thứ chẳng đáng xem. Trương Dịch tiếp lời. Vì thế, tôi quyết định sẽ thúc đẩy giao lưu giữa giới trẻ hai bên. Tôi muốn tạo cơ hội cho các bạn trẻ đảo Đông Cực tận mắt nhìn thấy bờ bên kia như thế nào, để các bạn có thể du lịch, làm việc, thậm chí là sinh sống ở đó. Hắn ngừng lại một chút rồi tiếp tục. Và để hiện thực hóa điều đó, tôi sẽ đầu tư trực tiếp 100 tỷ. Nói đến đây, Trương Dịch giơ một ngón tay lên, và con số khổng lồ này khiến tất cả khán giả không khỏi ngạc nhiên, mắt mở to kinh ngạc. 100 tỷ, đây là dự án gì mà lớn vậy? Nếu dùng số tiền đó để xây dựng một công ty con, chắc chắn sẽ là một dự án có quy mô cực kỳ hoành tráng. Thế nhưng, Trương Dịch vẫn giữ nụ cười trên môi và bình tĩnh nói. Số tiền 100 tỷ này sẽ được sử dụng làm quỹ giao lưu hai bờ. Toàn bộ thanh niên đảo Đông Cực từ 16 đến 30 tuổi đều có thể xin hỗ trợ lên đến 10 vạn hạ miễn phí. Số tiền này sẽ bao gồm chi phí vé máy bay khứ hồi, ăn ở và các khoản phí khác trong suốt thời gian giao lưu ở bờ bên kia. Khoản tiền đó tương đương mức lương 1 năm tại các thành phố hạng 2 ở bờ bên kia, đủ để các bạn có một cuộc sống thoải mái trong vài tháng. Tất nhiên, số tiền này phải được sử dụng hoàn toàn tại bờ bên kia và cần có hóa đơn để làm thủ tục thanh toán. Bạn có thể qua đó tìm việc làm hoặc chỉ đơn giản coi như một kỳ nghỉ dài ngày, toàn bộ chi phí, tôi sẽ lo hết. Trương Dịch vẫn giữ vẻ điềm đạm khi nói ra những lời này, nhưng chỉ vài giây sau, cả khán phòng bùng nổ trong sự phấn khích. Các sinh viên reo hò vang dội. Oa, Trương Dịch đúng là quá đỉnh. Nói cách khác là miễn phí cho tôi 10 vạn để sống thoải mái à? Vậy thì tốt nghiệp xong tôi không cần vội tìm việc, 10 vạn đủ để tôi chơi sướng cả mấy tháng rồi. Trước màn hình, hàng triệu người trẻ đảo Đông Cực cũng nhảy cẫng lên vì vui sướng. Quá hào phóng, cho mỗi người 10 vạn, điều này là thật sao? Tôi như đang mơ vậy, thế giới này thật sự có chuyện tốt thế này sao? Mẹ ơi,
con muốn đi bờ bên kia du lịch. Không ai có thể tin nổi vào những gì họ vừa nghe. Sự việc này còn khiến không ít cư dân mạng nước ngoài cảm thấy chua xót. Họ thậm chí còn ước có thể đổi quốc tịch ngay tại chỗ. Ngay cả gã đeo kính, người từng chất vấn Trương Dịch kịch liệt, giờ cũng chỉ biết lắp bắp, không thốt nên lời. Người ta đã sẵn sàng bỏ ra cả trăm tỷ, còn hắn ta dù có nói thế nào cũng không thể phủ nhận sự thật này. Dân mạng không ngốc, vàng bạc rành rành trước mắt, mấy lời nói của anh ta giờ chẳng còn chút sức thuyết phục nào. Ngài nói là sự thật sao? 100 tỷ, là hoa hạ tệ. Gã đeo kính run rẩy hỏi. Trương Dịch đáp, giọng điềm tĩnh. Tất nhiên, số tiền này sẽ được sử dụng hoàn toàn để giúp thanh niên đảo Đông Cực đến bờ bên kia. Và nếu ai trong số họ có thể ổn định công việc tại đó trong 1 năm, tôi sẽ thưởng thêm 5 vạn hạ tệ. Không khí trong khán phòng như muốn nổ tung. Ngay cả những sinh viên thuộc tầng lớp tinh hoa của các trường đại học quốc lập cũng chưa từng chứng kiến sự hào phóng nào như vậy. Đây gần như là một hành động từ thiện khổng lồ. Ở văn phòng chính quyền thành phố Tề Bắc, Lý Anh Nam và Điền Phong ngồi bất động, ngỡ ngàng nhìn nhau. 100 tỷ tệ, con số này quá lớn, vượt xa cả GDP hàng năm của một huyện sung túc ở Tề Bắc. Trương Dịch bỏ ra số tiền khổng lồ này một cách nhẹ nhàng, như thể chỉ tiêu vài đồng lẻ mua một tách trà. Hành động của hắn khiến cả hai người trong chính quyền đều cảm thấy khó tin. Sau một phút sửng sốt, Lý Anh Nam vỗ bàn mạnh đến mức gần như hét lên. Đáng khinh, thật đáng khinh, hắn quá đáng sợ, làm sao hắn có thể làm chuyện như vậy. Dù là một chính trị gia lão luyện đã chìm đắm trong chính trường nhiều năm, Lý Anh Nam cũng phải thừa nhận kế hoạch của Trương Dịch thật đáng sợ. Một khi kế hoạch này được thực hiện, gần như toàn bộ thanh niên đảo Đông Cực sẽ đổ xô xin khoản hỗ trợ 10 vạn hoa hạ tệ, sau đó sang bờ bên kia. Đối với họ, đây là một món hời không thể bỏ qua, bởi thu nhập bình quân của phần lớn giới trẻ nơi đây chưa chắc đạt được 10 vạn tệ trong 2 năm. Người ta dùng tiền mời họ đi, sống thoải mái mà không mất gì, cơ hội như vậy, ai mà không muốn. Lý Anh Nam không khỏi rùng mình khi nghĩ đến viễn cảnh ấy. Không được, phải ngăn chặn kế hoạch điên rồ này, đáng ghét, Trương Dịch. Bà ta tức giận, đứng bật dậy, đi qua đi lại trong văn phòng. Nhưng càng nghĩ, bà ta càng thấy tình thế khó khăn. Trương Dịch không phải là người trong chính quyền, nên việc công khai chống lại anh sẽ không có cơ sở. Hơn nữa, anh đang dùng tiền của mình, một khoản tiền khổng lồ để hỗ trợ giới trẻ. Điều này chắc chắn sẽ khiến thanh niên đảo Đông Cực có thiện cảm với anh. Nếu Lý Anh Nam dám đứng ra cản trở, bà sẽ bị xem là kẻ đối đầu với toàn bộ giới trẻ. Tỷ lệ ủng hộ chắc chắn sẽ sụt giảm, thậm chí vị trí hiện tại của bà cũng khó mà giữ được. Trương Dịch đúng là đang chơi một nước cờ quá cao tay. Không cần động binh, hắn đã khiến bà và phe phái của bà đứng trước nguy cơ sụp đổ. 100 tỷ, trời ơi, nếu số tiền đó là của tôi thì tốt biết bao, Lý Anh Nam nghiến răng. Với số tiền này, bà ta không chỉ có thể củng cố quyền lực, mà còn dư sức thực hiện nhiều kế hoạch đầy tham vọng. Nhưng đây không phải tiền của bà, mà là của Trương Dịch. Thậm chí, việc Trương Dịch sẵn sàng bỏ ra số tiền khổng lồ này giống như đang làm từ thiện. Sự hào phóng này là điều mà Lý Anh Nam và cả giới chính trị gia đảo Đông Cực chưa bao giờ thấy. Bà biết rõ mục đích của Trương Dịch, nhưng dù biết, bà cũng không thể làm gì. Trong khi đó, Trương Dịch vẫn bình thản, nhấm nháp ly nước, mặc cho đám đông reo hò trước kế hoạch của anh. Với hắn, 100 tỷ hoa hạ tệ không phải là con số lớn. Chỉ cần bán một bộ vi xử lý hiện đại, anh đã có thể thu về 50 tỷ USD. Đây chính là sức mạnh của tiền bạc, và ở một nơi như đảo Đông Cực, chỉ cần một khoản đầu tư khổng lồ như vậy cũng đủ để nghiêng cán cân quyền lực. Trương Dịch nhớ lại những lời của một vị lãnh đạo doanh nghiệp lớn ở Phiêu Lượng Quốc khi hắn từng sang đó xây dựng sự nghiệp. Ở vị trí của chúng ta, ai nắm giữ tiền bạc, người đó nắm giữ mọi thứ. Nhìn quanh đảo Đông Cực, Trương Dịch không khỏi cảm thấy thú vị, ý nghĩ chợt lóe lên trong đầu anh. Nếu biến nơi này thành của mình, chẳng phải sẽ rất thú vị sao? Ở phía đối diện, gã đeo kính vẫn không từ bỏ hy vọng, tiếp tục cố chấp phản bác. Ngài làm vậy chẳng qua là đang dùng viên đạn bọc đường. Ở một nơi không có tự do, kiếm được bao nhiêu tiền cũng chẳng thể vui vẻ. Một chút ân huệ nhỏ như thế, không thể mua chuộc được người trẻ đảo Đông Cực. Dù không còn lý lẽ nào để phản bác, anh ta vẫn gắng gượng nói như vậy, vì mang trên mình nhiệm vụ, không thể rút lui. Nhưng trước khi Trương Dịch kịp đáp, cộng đồng mạng đảo Đông Cực đã tràn vào chỉ trích gã không tiếc lời. Thằng này chắc chắn là kẻ nhận tiền để phá đám. Chắc chắn rồi, bọn họ trước giờ cái gì cũng dám làm, từ nghe lén đến bịa đặt, có chuyện gì mà không dám làm đâu. Người ta tự bỏ 100 tỷ ra giúp chúng ta, còn bọn ngươi thì chỉ giỏi vẽ bánh nướng trên giấy, nói năng lung tung, mau cút đi. Đúng vậy, có bản lĩnh thì các ngươi cũng bỏ tiền ra đi. Ai cũng hiểu rõ, lời nói suông không thể so được với sức mạnh thực tế của vàng ròng bạc trắng. Trương Dịch chỉ nhếch mép cười nhạt, hắn biết rõ,
kế hoạch của mình chắc chắn sẽ nhận được sự ủng hộ của đại đa số người trẻ nơi đây. Nhìn thẳng vào gã đeo kính, Trương Dịch hỏi thẳng. Xin hỏi, A Bân, hiện tại anh cảm thấy mình rất tự do sao? Gã đeo kính lập tức đáp. Đương nhiên là rất tự do, tôi muốn nói gì cũng được, muốn làm gì cũng được. Nhưng ở bờ bên kia của các ngài thì có được vậy không? Trương Dịch cười lắc đầu. Thật sao? Tôi không nghĩ thế. Tôi nhớ rằng cách đây không lâu, một đài truyền hình lớn của các anh vừa bị đóng cửa chỉ vì họ dám phản đối thảo sắc liên minh. Chính vị lý chấp chính quan của các anh đã ra lệnh đình chỉ hoạt động, phải không? Câu nói này khiến gã đeo kính lúng túng, không biết đáp lại thế nào. Trong khi đó, khán giả trong hội trường bật cười mỉa mai. Vụ việc các đài truyền hình bị đóng cửa là minh chứng rõ ràng nhất cho sự giả tạo của cái gọi là tự do ở đảo Đông Cực. Chỉ cần không làm vừa ý những kẻ cầm quyền, quyền tự do ngôn luận sẽ ngay lập tức bị bóp nghẹt. Khi một nơi mà cả báo chí, truyền thông cũng không có tự do, thì liệu có thể nói rằng nơi đó có bất kỳ tự do nào không? Chẳng qua chỉ là một lời nói dối. Trương Dịch tiếp tục nói, giọng điềm tĩnh. Mỗi nơi đều có định nghĩa riêng về tự do. Tôi nghĩ, vấn đề này không cần phải tranh luận ở đây. Bởi vì sự ngạo mạn và thành kiến sẽ khiến hai người không bao giờ đạt được một nhận thức chung. Nếu anh thật sự muốn biết bờ bên kia có đúng như anh nghĩ hay không, cách tốt nhất là tự mình đến xem. Dù sao, tôi đã bao trọn chi phí đi lại và ăn ở, anh cũng chẳng mất mát gì cả. Hắn ngừng lại một chút, rồi nói tiếp. Mặt khác, tôi muốn hỏi thêm, nếu trong túi anh không có tiền, anh có thể tự do mua sắm không? Nếu đi trên đường lúc trời tối mà không thể đảm bảo an toàn cho bản thân, anh có gọi đó là tự do không? Ở những vùng khác nhau, văn hóa có thể khác biệt, và sự khác biệt ấy là điều hiển nhiên. Nhưng chúng ta cần tìm điểm chung, gác lại những bất đồng. Tại bờ bên kia, ít nhất, anh không cần phải lo lắng về an toàn tính mạng, tài sản hay việc bị kỳ thị đến mức một ngày nào đó có thể bị tấn công khi đang đi trên đường. Hắn nhìn quanh, ánh mắt kiên định. Tôi ở đây, chính là mong muốn các bạn có cơ hội tận mắt nhìn thấy bờ bên kia. Trương Dịch giơ một ngón tay lên, khẽ mỉm cười. Hơn nữa, tôi có thể cam đoan với các bạn, trong vòng 3 năm, Hoa Hạ sẽ trở thành nền kinh tế lớn nhất thế giới. Vì vậy, càng đi sớm, các bạn càng nắm bắt được cơ hội. Tương lai, khi Hoa Hạ thu hút nhân tài từ khắp nơi trên thế giới, các bạn sẽ có lợi thế nếu hành động ngay từ bây giờ. Lời tuyên bố của hắn khiến khán phòng sôi động hẳn lên, tiếng bàn luận vang lên khắp nơi. Trên mạng, cư dân mạng cũng không khỏi xôn xao. Cái gì? 3 năm nữa trở thành số 1 thế giới? Trương Dịch đúng là dám nói quá. Không thể tin nổi, chẳng phải người ta bảo bờ bên kia rất lạc hậu sao? Này, ai bảo họ lạc hậu thì làm ơn cập nhật tin tức đi. Bờ bên kia đã là nền kinh tế lớn thứ 2 thế giới rồi. Gì cơ? Nhưng sao tin tức của chúng ta vẫn nói họ lạc hậu thế? Tin tức của bên mình á? Thôi, tốt nhất xem nó như chương trình giải trí đi. Dù vậy, không ít người vẫn nghi ngờ. Nhưng vượt qua phiêu lượng quốc chỉ trong 3 năm, liệu có quá viển vông không? Chuyên gia từng dự đoán phải ít nhất 30 năm nữa cơ mà. Đừng quên, người nói câu này là Trương Dịch, anh ta làm gì cũng khiến cả thế giới kinh ngạc. Thật đúng vậy, từ thương mại điện tử, y tế, ô tô, năng lượng mới, lĩnh vực nào anh ta cũng làm được kỳ tích. Ở bên kia đại dương, cư dân mạng phương Tây cũng thấp thỏm. Nếu ai khác nói câu này, tôi sẽ cười thẳng mặt. Nhưng Trương Dịch lại là người có thể sánh ngang với Da Vinci hay Tesla, biết đâu anh ta thật sự làm được. Thực tế mà nói, nhiều dấu hiệu đã cho thấy điều này. Vì anh ta, chúng ta đã mất lợi thế lớn nhất trong thương mại điện tử và lĩnh vực sản xuất chip. Thảm nhất là ngành năng lượng, đến giờ, chúng ta còn chưa làm được loại pin mà họ sản xuất, chỉ có thể nhập khẩu mà thôi. Cứ thế này, việc họ vượt qua chúng ta chỉ là vấn đề thời gian, nhưng 3 năm, nghe thật sự đáng sợ. Ở bờ bên kia, cộng đồng mạng bị những lời của Trương Dịch khuấy động, lòng nhiệt huyết như sôi trào. Sự quật khởi của Hoa Hạ trong vài thập kỷ gần đây đã duy trì tốc độ tăng trưởng phi thường. Đặc biệt, từ khi Trương Dịch xuất hiện, tốc độ này lại càng được thúc đẩy mạnh mẽ hơn. Chỉ trong 3 đến 4 năm, Hoa Hạ đã vươn lên dẫn đầu thế giới trong nhiều lĩnh vực công nghệ quan trọng, đặc biệt là chip và năng lượng, hai lĩnh vực mấu chốt của tương lai. Thời đại đã thay đổi, sự trỗi dậy của Hoa Hạ là xu thế không thể ngăn cản, và Trương Dịch chính là người tiên phong trong làn sóng đó. Trong hội trường, các sinh viên sôi nổi bàn tán, ánh mắt lấp lánh khát vọng được đến bờ bên kia để tận mắt chứng kiến những điều Trương Dịch nói. Còn gã đeo kính, lần này hoàn toàn không biết phải phản bác thế nào. Hắn ta chỉ biết ngồi xuống, cố tỏ vẻ như không có chuyện gì xảy ra. Dù sao, trong một cuộc tranh luận mà đối phương có thể mang ra những bằng chứng sức mạnh thuyết phục, còn hắn ta chỉ dựa vào lời lẽ rỗng tuếch, thì phần thua đã rõ. Tại văn phòng chính quyền, Lý Anh Nam lo lắng đến mức túm lấy tay áo của Điền Phong, gấp gáp hỏi. Chúng ta còn ai không? Mau tìm ai đó ra phản bác hắn đi. Nếu cứ tiếp tục thế này,
Trương Dịch sẽ thành thần ở đảo Đông Cực mất. Điền Phong chỉ biết cười khổ, gương mặt đầy bất lực. Những người chúng ta cử ra đều chỉ là sinh viên từ Đại học Tinh Hoa. Trình độ của họ, dù là tốt nhất, vẫn không thể nào đối đầu với Trương Dịch. Hắn ta ngừng một chút, rồi nói thêm. Mà nếu bà có thể tự bỏ ra 100 tỷ để phát phúc lợi cho giới trẻ, họ cũng sẽ tôn bà làm thần. Lời nói của Điền Phong khiến Lý Anh Nam cứng họng. Tại Phi Vân Các, khi nghe thư ký Lục Cửu báo cáo về kế hoạch của Trương Dịch, trên gương mặt của Lý lão dần hiện lên nụ cười hiền hòa. Ông gật đầu, chậm rãi nói: "Tiểu tử Trương Dịch này thật sự lớn gan, làm những việc mà người thường không dám làm, phải nói là cuồng nhiệt, nhưng đầy lý tưởng." Mặc dù lời nói có vẻ trách nhẹ, nhưng qua nét mặt của Lý lão, rõ ràng ông rất hài lòng với cách làm của Trương Dịch. Lục Cửu hiểu ý, liền nói: "Quả thật, Trương Dịch là người trẻ tuổi, cách làm của anh ấy phù hợp với phong cách hành động hiện đại. Lần này, anh ấy lấy tư cách cá nhân để đưa ra kế hoạch giao lưu. Về mặt quy tắc, hoàn toàn không có vấn đề gì. Thực tế, đây là việc mà phía chính quyền cũng từng nghĩ đến, nhưng lại không thể thực hiện. Thứ nhất, đây là vấn đề nhạy cảm, tác động lớn và dễ gây tranh cãi trong xã hội. Thứ hai, một khoản tiền 100 tỷ hạ tệ không phải nhỏ. Nếu chính quyền chi số tiền này, dư luận chắc chắn sẽ phản ứng mạnh mẽ. Chính Trương Dịch tự nguyện bỏ tiền túi để hỗ trợ thanh niên đảo Đông Cực, nên bất kỳ ai có ý kiến cũng chỉ có thể kìm nén mà thôi." Lý lão gật gù, cảm thán: 100 tỷ, tiểu tử này cứ thế mà bỏ ra, quả là khiến người ta phải thán phục. Nếu tất cả các phú hào đều hào phóng như Trương Dịch, lo gì Hoa Hạ không phục hưng. Ông cười lớn, tiếp tục: "Trương Dịch còn tuyên bố trong vòng 3 năm Hoa Hạ sẽ trở thành nền kinh tế lớn nhất thế giới, phải không? Ha ha ha, ngay cả chúng ta còn không dám nói câu này. Nhưng ta rất mong đợi xem cậu ấy sẽ làm điều đó như thế nào." Lý lão ngồi đó, thư thái một hồi lâu. Với ông, việc Trương Dịch thực hiện những điều ông luôn mong muốn nhưng chưa thể làm được, thật sự là niềm vui lớn. Ông chợt nhớ lại, Trương Dịch từng là một trong những người trẻ mà ông đánh giá cao nhất, từng gặp gỡ và trao đổi tại Phi Vân Các. Sau một lúc suy nghĩ, Lý lão ra lệnh: "Không thể để Trương Dịch một mình cống hiến như vậy, chúng ta cũng cần có động thái. Hãy thay mặt ta phát một tuyên bố, học tập đồng chí Trương Dịch." Dù chỉ là một câu ngắn gọn, nhưng nó lại có sức nặng vô cùng lớn. Đây là lời tuyên bố trực tiếp từ Lý lão, và nó đồng nghĩa với việc Trương Dịch đã được công nhận là hình mẫu lý tưởng cho cả nước. Lục Cửu không khỏi xúc động, những lời này không chỉ có giá trị tượng trưng, mà còn là sự xác nhận vị thế của Trương Dịch trong mắt tầng lớp lãnh đạo cao nhất. Dù sao, có bao nhiêu doanh nhân sẵn sàng bỏ ra 100 tỷ mà không cần nhận lại lợi ích, hoàn toàn vì lợi ích quốc gia? Câu trả lời có lẽ chỉ có một: Trương Dịch. Tại hội trường của Đại học Quốc lập Tinh Hoa trên đảo Đông Cực, không khí như lắng lại sau những lời phát biểu đầy sức nặng của Trương Dịch. Đa phần mọi người đều kinh ngạc trước tài năng và tiềm lực tài chính vượt trội của anh, không ai dám đứng lên phản bác thêm. Nhưng đúng lúc này, một nữ sinh tóc dài, đen mượt từ từ đứng dậy. "Thưa ông Trương Dịch, tôi có một câu hỏi, không biết ông có thể giải đáp không?" Cô gái có dáng vẻ lịch sự, giọng nói mềm mại nhưng rõ ràng, mang âm điệu tiếng phổ thông rất lưu loát, không giống như người bản địa đảo Đông Cực. Trương Dịch mỉm cười: "Cô không phải người đảo Đông Cực, đúng không?" Cô gái gật đầu: "Tôi là Ngụy Văn, đến từ bờ bên kia." Nghe vậy, sắc mặt Trương Dịch trở nên ôn hòa hơn hẳn. Những người xung quanh bắt đầu xì xào, thắc mắc vì sao một người đến từ bờ bên kia lại có ý kiến gì. Nhưng họ nhanh chóng nhớ ra, đây không phải một cuộc tranh luận mà là buổi trao đổi, bất kỳ ai cũng có quyền đặt câu hỏi. Ngụy Văn nhẹ nhàng nói: "Thưa ngài Trương Dịch, kế hoạch hỗ trợ 100 tỷ của ngài thật sự rất hào phóng. Nhưng liệu ngài có thể thiết lập một quỹ tương tự cho sinh viên bờ bên kia như chúng tôi để chúng tôi cũng có thể đến đảo Đông Cực giao lưu không?" Trên các nền tảng trực tuyến, người xem bên bờ bên kia lập tức bùng nổ bình luận: "Đúng rồi, chúng tôi cũng muốn nhận 10 vạn để qua đảo Đông Cực chơi thử. Trương Dịch ơi, làm ơn hãy giúp chúng tôi nữa. Chúng tôi muốn ngắm nhìn non sông đảo Đông Cực, một phần của Tổ quốc mà. Nếu ông đã hỗ trợ người đảo Đông Cực, vậy cũng nên hỗ trợ chúng tôi chứ." Thực tế, ngay từ khi Trương Dịch công bố kế hoạch 100 tỷ, nhiều người bên bờ bên kia đã cảm thấy đỏ mắt. Họ hiểu rằng hành động của anh nhằm phục vụ lợi ích quốc gia, nhưng số tiền quá lớn lại khiến họ không khỏi tự hỏi: tại sao ngài có thể giúp những người khác mà không thể giúp chúng tôi? Dù ngoài mặt không nói, nhưng trong lòng nhiều người không thể tránh khỏi cảm giác ghen tị. Trương Dịch nghe câu hỏi, chỉ cười nhẹ. Câu hỏi của bạn rất hay, và thực tế tôi cũng từng suy nghĩ đến điều đó. Nhưng việc này thực hiện được hay không lại là vấn đề hoàn toàn khác. Hắn giơ một tay, từ tốn giải thích. Thứ nhất, sự chênh lệch về quy mô dân số là điều không thể bỏ qua. Bên bờ chúng tôi có hàng trăm triệu người trẻ tuổi. Nếu mỗi người chỉ nhận tiền vé máy bay, toàn bộ tài sản cá nhân của tôi cũng không đủ chi trả. Hắn nở nụ cười bất lực, giang tay.
Vé khứ hồi cũng tốn khoảng 6.000 đến 7.000 tệ mỗi người. Chỉ cần tính sơ qua, tổng chi phí đã lên đến hàng nghìn tỷ. Các bạn muốn tôi tán ra bại sản sao? Ngụy Văn đỏ mặt, hiển nhiên cô đã quên cân nhắc đến yếu tố này. Trương Dịch tiếp tục, với giọng nhẹ nhàng nhưng sắc bén. Thứ hai, liệu đảo Đông Cực có sẵn sàng tiếp nhận một lượng lớn người trẻ từ bờ bên kia không? Hắn dừng lại, nhìn thẳng vào đám đông, rồi nói tiếp. Chúng ta đều biết, bờ bên kia luôn rộng mở chào đón giới trẻ từ đảo Đông Cực, với các quy trình xét duyệt dễ dàng và ưu đãi rõ ràng. Nhưng ngược lại, đảo Đông Cực có thực sự hoan nghênh người trẻ từ bờ bên kia không? Thẩm tra tại đây vô cùng nghiêm ngặt, và những người đến từ bờ bên kia thường phải chịu một số đối xử không công bằng. Câu trả lời của hắn khiến nhiều thanh niên đảo Đông Cực cảm thấy xấu hổ. Bởi họ biết rằng, dưới ảnh hưởng của dư luận xã hội và chính quyền, phần lớn người dân tại đây thường mang sẵn định kiến và thái độ thù địch đối với những người đến từ bờ bên kia. Không ít trường hợp, sinh viên hoặc lao động từ bờ bên kia phải chịu sự đối xử thiếu công bằng, thậm chí là những hành vi phân biệt rõ ràng. Vấn đề này không chỉ xuất phát từ tầng lớp lao động, mà đôi khi còn đến từ chính các chỉ thị ở cấp cao hơn. Hiện tại, khi Trương Dịch dành sự ưu ái lớn lao như vậy cho người trẻ đảo Đông Cực, trong khi chính những người trẻ từ bờ bên kia lại thường xuyên bị kỳ thị ở nơi này, sự so sánh chỉ càng làm nổi bật lên sự hèn mọn của một số người trên đảo Đông Cực. Tuy rất ngưỡng mộ những gì mà người trẻ đảo Đông Cực được hưởng, nhưng những người trẻ từ bờ bên kia không vì thế mà sinh lòng oán trách. Họ hiểu rõ rằng hành động của Trương Dịch không chỉ là lòng tốt cá nhân mà còn là tầm nhìn vì lợi ích quốc gia. Cùng lúc đó, Hoa Tân xã bất ngờ công bố một tin tức mới. Trương Dịch là một đồng chí tốt. Chỉ vỏn vẹn 7 chữ, nhưng câu nói từ lãnh đạo cấp cao ở Thịnh Kinh đã thể hiện sự ủng hộ tuyệt đối dành cho Trương Dịch. Sự công nhận này không chỉ khẳng định vai trò của Trương Dịch như một doanh nhân yêu nước, mà còn làm xúc động lòng người cả ở đảo Đông Cực lẫn bờ bên kia. Ngoại trừ những người như Lý Anh Nam bị hành động của Trương Dịch làm cho tức đến phát điên, không một ai có thể tìm ra sai lầm trong những gì hắn làm. Ngay cả Lý Anh Nam, dù trong lòng cam phẫn, cũng không thể phủ nhận sự khâm phục trước tinh thần cống hiến không vụ lợi của Trương Dịch. Ngụy Văn, cô gái vừa nêu câu hỏi, bị sự vĩ đại của Trương Dịch hoàn toàn chinh phục, cô cúi đầu cung kính, nói: "Vấn đề của tôi đã được giải đáp, thưa ngài Trương Dịch, ngài thực sự là một nhân vật vĩ đại." Những sinh viên xung quanh ánh mắt đầy ngưỡng mộ nhìn Trương Dịch. Trước đây, họ chỉ khâm phục anh vì tài năng kinh doanh và những sản phẩm kỳ tích hắn tạo ra. Nhưng giờ đây, họ bị chính tấm lòng và lý tưởng của hắn thuyết phục. Trong lòng họ, Trương Dịch đã trở thành một biểu tượng gần như được thần hóa. Nhược điểm duy nhất của hắn có lẽ chỉ là tính cách phong lưu mà dư luận thường đồn thổi đối với người bình thường có thể bị xem là tội lỗi. Nhưng với một người thành công như hắn, nó lại trở thành nét hấp dẫn đặc biệt. Không ít quý cô và danh viện mong muốn một ngày nào đó được phong lưu cùng anh. Trương Dịch tự tin phát biểu: "Tôi nói với mọi người, tương lai phát triển nằm ở bờ bên kia. Đây không phải là nói khoác, mà là sự thật có cơ sở. 3 năm nữa, Hoa Hạ sẽ trở thành nền kinh tế lớn nhất thế giới. Và chúng tôi, tập đoàn Thịnh Thế, cũng sẽ vươn lên vị trí tập đoàn số 1 toàn cầu. Chúng tôi sẽ tận dụng tối đa sức mạnh của mình để thúc đẩy nền kinh tế quốc gia cất cánh. Đây là cơ hội tuyệt vời cho tất cả chúng ta. Như tổng giám đốc công ty con của chúng tôi từng nói, khi ngọn gió lớn nổi lên, ngay cả lợn cũng có thể bay. Nhưng khác biệt ở chỗ, lợn không nhìn thấy ngọn gió, còn con người thì có thể." Hắn mỉm cười, đưa ra một ví dụ cụ thể. Rất nhiều nhân viên đã gia nhập Thịnh Thế từ những ngày đầu, giờ đây thu nhập và phúc lợi của họ cao hơn ít nhất 5 lần so với các công ty khác có cùng vị trí và bằng cấp. Khi tập đoàn ngày càng phát triển, chúng tôi sẽ mở rộng tuyển dụng, thậm chí trên toàn thế giới sẽ đều thấy công ty con của chúng tôi. Vì vậy, tôi hy vọng các bạn trẻ đảo Đông Cực hãy đến bờ bên kia để tìm kiếm cơ hội phát triển cho mình. Và chúng tôi cũng hoan nghênh các bạn gửi hồ sơ ứng tuyển vào tập đoàn Thịnh Thế. Dĩ nhiên, dù có ưu tiên đôi chút cho người trẻ đảo Đông Cực, nhưng trong quá trình phỏng vấn, chúng tôi đảm bảo công bằng. Chỉ những người có năng lực thực sự mới được chọn." Lời nói của hắn vừa dứt, cả hội trường vang lên tiếng vỗ tay rầm rộ. Nhiều sinh viên ngay lập tức nảy sinh ý định thử sức ở tập đoàn Thịnh Thế, hy vọng có thể trở thành một phần của tập đoàn danh tiếng này. Dù trên phương diện quy mô hay chế độ đãi ngộ, Thịnh Thế đều là đẳng cấp hàng đầu thế giới. Buổi hội đàm khép lại trong sự thành công rực rỡ. Toàn cầu nhanh chóng lan truyền những lời phát biểu của Trương Dịch, mỗi nơi có một cách nhìn nhận khác nhau. Nhưng không thể phủ nhận, trong những ngày tới, cái tên Trương Dịch sẽ liên tục đứng đầu các tiêu đề tin tức. Sau buổi hội đàm, các sinh viên lưu luyến tiễn Trương Dịch ra về. Hai hiệu trưởng Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu, đại diện cho Đại học Quốc lập Tinh Hoa, cũng không bỏ lỡ cơ hội đi theo hắn. Họ tha thiết hỏi về khả năng hỗ trợ quyên góp cho trường. Với một người sẵn sàng chi 100 tỷ để hỗ trợ người trẻ đảo Đông Cực du lịch bờ bên kia, họ tin rằng việc xin vài trăm triệu cho trường sẽ không phải vấn đề lớn. Trương Dịch trầm ngâm suy nghĩ một lúc, rồi gật đầu đồng ý. Bởi lẽ,
Đại học Quốc lập Tinh Hoa là học phủ hàng đầu của đảo Đông Cực. Nếu có thể giúp sinh viên nơi đây tiếp cận và phát triển, đó sẽ là một bước tiến lớn cho chiến lược lâu dài của anh. Đào tạo nhân tài từ đây cũng là cách thúc đẩy mối liên kết giữa hai bờ, Trương Dịch thầm nghĩ. Trương Dịch nhìn hai vị hiệu trưởng, chậm rãi nói. Chuyện quyên góp thì không có vấn đề gì, nhưng tôi là người làm ăn, không thích những việc nhập nhằng, mập mờ. Hắn tiếp tục, giọng điềm tĩnh nhưng sắc bén. Thứ nhất, tôi và trường Đại học Tinh Hoa chẳng có mối quan hệ gì, đây cũng là lần đầu tôi đến đây, không có bất kỳ tình cảm gắn bó nào. Vì vậy, các vị đừng mong dựa vào cảm tình mà thuyết phục tôi, cứ nói thẳng vấn đề là được. Thứ hai, tôi có nghe qua một vài chuyện liên quan đến Tinh Hoa. Học sinh của các vị, sau khi tốt nghiệp, nhiều người chọn làm việc ở nước ngoài, mang theo tư tưởng có phần lệch lạc. Nếu để những người như thế sử dụng tiền của tôi mà sau này quay lưng lại với đất nước, thì tôi đâu có ngu mà chấp nhận. Nghe những lời này, Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu không khỏi lúng túng. Cả hai đều là người nghiên cứu học thuật, ít khi phải đối mặt với những lời thẳng thừng như vậy. So với một người già đời thương trường như Trương Dịch, họ quả thật không biết phải phản biện thế nào, chỉ đành cười gượng. Cuối cùng, Hồ Tư Miểu lên tiếng. Trương Dịch tiên sinh, những điều ngài nói cũng có thể xảy ra, nhưng đây chỉ là số ít trường hợp. Chúng tôi cam kết sẽ quản lý học sinh chặt chẽ hơn để tránh tình trạng như vậy. Trương Dịch cười nhạt, ánh mắt thoáng vẻ khinh thường. Thôi đi, hiệu trưởng Hồ. Đừng nghĩ tôi không biết tình hình ở đảo Đông Cực. Học sinh của các vị, có người còn đem ga trải giường làm biểu ngữ, chạy ra đường biểu tình. Các vị quản nổi không? Dù lời lẽ khá gay gắt, nhưng Trương Dịch cũng không làm khó thêm. Dẫu sao, chuyến đi này thái độ của hai vị hiệu trưởng vẫn khá tử tế. Tuy vậy, hắn không ngu đến mức để người khác lợi dụng. Vừa nãy tôi thấy một sinh viên trao đổi tên Ngụy Văn, mời cô ấy đến đây gặp tôi. Hai vị hiệu trưởng ngạc nhiên nhưng không dám hỏi nhiều, lập tức cho người đi gọi Ngụy Văn. Rất nhanh, cô gái xuất hiện trước mặt Trương Dịch. Ngụy Văn có mái tóc dài đen nhánh, vóc người thanh thoát và vẻ ngoài đầy khí chất trí thức. Khi nghe Trương Dịch tìm mình, cô vừa mừng vừa lo, đứng trước mặt hắn có chút rụt rè. Trương Dịch tiên sinh, ngài tìm tôi. Trương Dịch khẽ gật đầu. Đúng, là tôi tìm cô. Hắn quay sang nhìn Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu. Tôi có thể quyên góp cho Tinh Hoa một khoản tiền, nhưng với vài điều kiện. Nếu các vị đồng ý, tôi sẵn sàng đóng góp 1 tỷ hạ tệ. Hai vị hiệu trưởng sửng sốt, niềm vui tràn ngập trên gương mặt. Với trường học của họ, khoản tiền 1 tỷ quả là một con số khổng lồ, nhất là ở đảo Đông Cực, nơi kinh tế chưa phát triển mạnh. Cốc Đức Chiêu vội hỏi. Ngài nói là hạ tệ, không phải đồng tệ. Trương Dịch bật cười. Tất nhiên là hạ tệ. Nghe vậy, Cốc Đức Chiêu thở phào nhẹ nhõm, không giấu được sự vui mừng. Ngài cứ nói điều kiện, chúng tôi nhất định sẽ làm theo. Trương Dịch trầm giọng. Thứ nhất, số tiền 1 tỷ này sẽ được gửi vào ngân hàng. Lãi suất hàng năm, khoảng 3 đến 400 triệu hạ tệ, sẽ được trích làm học bổng. Khoản này sẽ dùng để khen thưởng học sinh xuất sắc hoặc những người có thành tích nổi bật trong lĩnh vực chuyên môn. Học bổng này sẽ mang tên là học bổng Trương Dịch. Mọi học sinh đều được đối xử công bằng, bất kể đến từ đâu, đều phải tham gia vào quá trình xét duyệt minh bạch. Hàng năm, tôi sẽ cử người giám sát và danh sách được chọn phải gửi đến tôi để đảm bảo mục đích đúng đắn, Trương Dịch nói dứt khoát. Hai hiệu trưởng khẽ gật đầu, Cốc Đức Chiêu lên tiếng, đây là điều hiển nhiên. Yêu cầu đầu tiên không gây ra bất kỳ tranh cãi nào. Vì trên thực tế, đa số các học bổng được lập dưới danh nghĩa cá nhân đều vận hành theo cách tương tự. Tiếp đó, Trương Dịch đưa ra yêu cầu thứ hai. Thứ hai, học bổng này sẽ đi kèm với một bản hợp đồng 3 bên, kéo dài 1 năm. Cụ thể, những sinh viên nhận được học bổng, sau khi tốt nghiệp, phải làm việc tại tập đoàn Thịnh Thế của chúng tôi trong vòng 1 năm. Sau khoảng thời gian đó, việc tiếp tục hợp tác sẽ dựa vào thỏa thuận giữa hai bên. Nghe vậy, cả hai vị hiệu trưởng đều vỡ lẽ. Thì ra mục đích chính của Trương Dịch là tìm kiếm nhân tài từ trường đại học của họ. Mặc dù thiết lập học bổng, nhưng rõ ràng, hắn không đơn thuần cho đi. Đây là cách để tập đoàn Thịnh Thế thu hút nguồn nhân lực tiềm năng, biến học bổng thành công cụ tạo lợi thế cho chính mình. Dẫu vậy, cả Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu đều nhận ra, không chỉ Trương Dịch được lợi, mà họ cũng chẳng thiệt thòi gì. Tập đoàn Thịnh Thế là một trong những doanh nghiệp hàng đầu thế giới. Để sinh viên trường họ có cơ hội thực tập và làm việc tại đây không phải là chuyện dễ dàng. Nay lại được mở ra con đường thuận lợi, giúp những sinh viên xuất sắc nhất bước vào tập đoàn danh tiếng, chẳng phải lợi ích đôi bên cùng có hay sao? Cốc Đức Chiêu hơi nhíu mày, chần chừ nói. Nhưng có khả năng bên ngoài sẽ có ý kiến. Nếu học bổng gắn liền với hợp đồng làm việc, họ có thể cho rằng đây không phải là học bổng công bằng. Trương Dịch bật cười khẩy. Tôi có bắt họ phải nhận tiền của tôi không? Ai không muốn thì cứ việc từ chối. Chẳng lẽ tôi bỏ tiền ra lại phải nghe theo ý kiến của người khác? Hồ Tư Miểu lập tức can thiệp, cười xòa. Không, Trương Tổng, nếu có vấn đề này, chúng tôi nhất định sẽ giải quyết ổn thỏa. Ngài không cần bận tâm.
Hắn quay sang nháy mắt với Cốc Đức Chiêu, thấp giọng nói thêm, bỏ qua đi. Học sinh trường mình được vào tập đoàn thịnh thế làm việc, thứ hạng của trường trên thế giới cũng sẽ được nâng cao không ít. Quả đúng như vậy, trong các tiêu chí xếp hạng đại học toàn cầu, tỷ lệ sinh viên tốt nghiệp làm việc tại các tập đoàn hàng đầu luôn là một yếu tố quan trọng. Cốc Đức Chiêu hiểu ra, liền gật đầu đồng ý. Trương Dịch chỉ về phía Ngụy Văn, tiếp tục. Yêu cầu thứ 3, học bổng này cần có đại diện sinh viên tham gia cùng nhà trường trong quá trình bình chọn. Ngụy Văn sẽ là đại diện đầu tiên. Cách làm của Trương Dịch rõ ràng rất chu đáo. Những sinh viên đang học tại Tinh Hoa hiểu rõ môi trường và tình hình hơn bất kỳ ai, giúp giảm thiểu nguy cơ các sinh viên có tư tưởng không phù hợp được chọn. Nghe vậy, Ngụy Văn không giấu được sự ngạc nhiên pha lẫn phấn khởi. Một học bổng giá trị hàng trăm triệu lại cho cô quyền tham gia vào quá trình xét duyệt. Điều này chẳng khác nào mang lại cho cô vị thế lớn lao trong trường. Từ giờ, bất kỳ ai muốn nhận học bổng cũng sẽ phải tìm cách lấy lòng cô. Mục đích của Trương Dịch khi thiết lập học bổng là giúp đỡ sinh viên Tinh Hoa có thêm quyền lợi. Dù không thể mang lại sự đối đãi hoàn toàn bình đẳng cho các du học sinh, nhưng ít nhất hắn có thể cung cấp cho họ thêm nguồn lực và cơ hội. Ngụy Văn đỏ bừng mặt vì kích động, liên tục gật đầu, hứa sẽ làm tốt vai trò của mình. Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu sau khi thảo luận đều nhất trí rằng các yêu cầu của Trương Dịch là hợp lý. Suy cho cùng, hắn bỏ ra một khoản tiền lớn như vậy, thiên hướng muốn hỗ trợ du học sinh của mình cũng là điều dễ hiểu. Sau khi bàn bạc xong về học bổng, Hồ Tư Miểu tỏ ra ân cần. Chúng tôi đã chuẩn bị một buổi dạ tiệc, nếu Trương Dịch tiên sinh không chê, buổi tối mời ngài cùng nâng ly vài chén. Trương Dịch khoát tay từ chối. Không cần đâu, tôi nên sớm quay về Thiên Hải thì hơn, đồ ăn ở đó hợp khẩu vị tôi hơn. Thức ăn ở đảo Đông Cực có hương vị khác biệt so với Thiên Hải, dù khách sạn nơi Trương Dịch ở thuộc loại đẳng cấp với đầu bếp hàng đầu. Nhưng khẩu vị của hắn, vốn đã quen với tay nghề các đầu bếp tại trang viên riêng, rất khó thích nghi. Hơn nữa, dạ tiệc chắc chắn sẽ có sự tham gia của đông đảo quan khách, điều này chỉ khiến hắn thêm mệt mỏi. Hai vị hiệu trưởng tỏ ra tiếc nuối, bởi buổi dạ tiệc này vốn có sự tham dự của nhiều nhân vật lớn ở đảo Đông Cực, những người rất mong muốn gặp Trương Dịch. Tuy nhiên, hắn đã từ chối thẳng thừng, không để lại chút cơ hội thương lượng, nên họ cũng không dám cố ép. Kết thúc chuyến thăm, Trương Dịch rời Đại học Tinh Hoa trong sự tiễn đưa nồng nhiệt của đông đảo thầy trò nhà trường. Khi đoàn xe đi đến cổng trường, trước mắt hiện ra một cảnh tượng bất ngờ, đám đông vẫn đứng chờ hắn, như thể chưa hề rời đi suốt hơn 3 tiếng đồng hồ. Không những thế, số người tụ tập giờ đây còn đông hơn khi Trương Dịch mới đến. Rất nhiều người bị cuốn hút bởi những lời phát biểu của hắn và vì ngưỡng mộ, họ kéo đến hiện trường chỉ để được nhìn thấy hắn lần nữa. Ngay khi Trương Dịch xuất hiện, đám đông bỗng bùng nổ như tiếng sóng biển dâng trào, những tiếng reo hò vang dội cả một góc trời. Cảnh tượng này khiến Lý Anh Nam không khỏi ghen tức khi theo dõi qua màn hình giám sát. Đáng ghét, Trương Dịch, từ nay về sau, đừng hòng đến đây nữa, bà ta nghiến răng nói với thư ký. Lý Anh Nam ra lệnh. Từ giờ, chỉ cần Trương Dịch muốn đặt chân đến đảo Đông Cực, phải tìm mọi cách ngăn chặn hắn. Dù biết hành động này sẽ bị chỉ trích, nhưng sự xuất hiện của Trương Dịch đã khiến bà ta gặp không ít rắc rối. Chỉ một lần ghé thăm mà gây ảnh hưởng lớn đến thế, bà không dám mạo hiểm để chuyện tương tự xảy ra lần nữa. Nhưng dù ngăn được sự hiện diện của hắn, làm sao bà có thể ngăn được sức ảnh hưởng mà Trương Dịch để lại. Lý Anh Nam nhìn màn hình, nơi Trương Dịch đang mỉm cười thân thiện và vẫy tay chào đám đông hâm mộ. Sự yêu mến của mọi người dành cho hắn chỉ khiến chân mày bà nhíu chặt lại. Tên đáng ghét. Trương Dịch, đối mặt với tình cảm nồng nhiệt của đám đông, vẫn giữ thái độ điềm tĩnh và nụ cười nhẹ nhàng. Cảm ơn mọi người. Bạn bè đảo Đông Cực, các bạn có khỏe không? Những lời hỏi thăm giản dị ấy càng khiến đám đông phấn khích, họ không ngừng reo hò. Trương Dịch, chào ngài, hoan nghênh ngài đến đảo Đông Cực. Ngay khi không khí đang sôi động, từ một góc đám đông, bất ngờ xuất hiện 5-6 thanh niên đội mũ lưỡi chai đen và đeo khẩu trang kín mặt. Đám người chen lấn hỗn loạn, vài thanh niên đội mũ lưỡi chai đen và đeo khẩu trang lén lút tiến lên phía trước. Mỗi người mang theo một chiếc ba lô đeo lệch vai. Trùng hợp thay, Trương Dịch cũng đang di chuyển về hướng này. Khi hắn nhận ra những kẻ khả nghi, một người trong nhóm bỗng lớn tiếng hét. Thằng vô lại kia, cút khỏi đảo Đông Cực. Đi mà ăn rác đi. Hắn ta vừa nói vừa thò tay vào ba lô, móc ra một quả trứng và ném thẳng về phía Trương Dịch. Bốp! Quả trứng vỡ tung trên bộ âu phục đắt tiền, lòng đỏ và lòng trắng chảy dọc xuống vải may thủ công. Cảnh tượng khiến những kẻ kia hứng chí, cùng nhau lôi ra thêm trứng gà và rau héo, đồng loạt ném về phía hắn, miệng hét to. Cút khỏi đảo Đông Cực. Lý Anh Nam muôn năm, không ai được phép xúc phạm bà ấy. Đội bảo vệ nhanh chóng lao tới, che chắn cho Trương Dịch. Nhưng đám người gây rối đã kịp chen vào đám đông hỗn loạn rồi biến mất. Hiện trường lập tức trở nên náo loạn. Ban đầu, mọi người chỉ tụ tập để vây quanh và ngắm nhìn Trương Dịch.
Không ai ngờ sự việc lại chuyển biến như vậy ngay trước cổng trường Đại học Tinh Hoa. Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu, hai vị hiệu trưởng, không giấu được sự hoảng hốt. Trương Dịch, người có sức ảnh hưởng lớn, lại bị ném trứng gà và rau héo ngay tại trường họ. Đây chẳng khác nào một nỗi nhục đối với Đại học Tinh Hoa. Cả hai vội chạy đến, vẻ mặt đầy lo lắng. Trương Tổng, ngài không sao chứ? Trương Dịch trầm giọng, ánh mắt sắc lạnh. Các người nghĩ sao? Cốc Đức Chiêu và Hồ Tư Miểu tái mặt, lập tức nói. Trương Tổng, chúng tôi xin lỗi. Đây là lỗi của chúng tôi, vì không đảm bảo an ninh tốt. Chúng tôi sẽ ngay lập tức cho người truy bắt và xử lý nghiêm những kẻ gây rối này. Trước đó, họ từng cam kết rằng an ninh tại hiện trường sẽ được kiểm soát chặt chẽ, phối hợp với lực lượng chức năng thành phố Tề Bắc. Ai ngờ tình huống như vậy vẫn xảy ra, mà còn ngay trước mặt Trương Dịch. Thật ra, trên người Trương Dịch không bị dính nhiều thứ bẩn. Chỉ có trước ngực là một vệt lòng đỏ trứng, phần lớn đồ ném tới đã bị bảo vệ chặn lại. Tuy nhiên, vẻ mặt hắn vẫn u ám, lạnh lùng. Trương Dịch không nói thêm gì, chỉ gạt mọi người ra, bước lên phía trước. Toàn bộ ánh mắt đổ dồn về hắn, sự lo lắng và ái ngại hiện rõ trên khuôn mặt mọi người. Trương Dịch đứng thẳng, đối diện với vô số ống kính truyền thông, trầm giọng nói, một số người đã làm điều thật quá đáng. Từ ngày đầu tiên tôi đặt chân đến đảo Đông Cực, tôi đã giữ trong lòng tinh thần đoàn kết, hữu nghị và hợp tác để giao lưu. Nhưng ai ngờ, ngay đêm đầu tiên ở khách sạn, tôi đã phát hiện trong phòng mình bị lắp đặt thiết bị giám sát của chính quyền. Tôi đã rất khoan dung khi không kiện cáo hay truy cứu trách nhiệm pháp lý. Vậy mà hôm nay, lại có người hành xử điên rồ, tấn công cá nhân tôi bằng hành động đáng khinh như thế này. Tại văn phòng chính quyền đảo Đông Cực, Lý Anh Nam theo dõi sự việc qua màn hình, ban đầu cảm thấy rất hả hê khi thấy Trương Dịch bị ném trứng gà và rau héo. Nhưng ngay khi nghe đến những lời phát biểu kia, bà ta lập tức tái mặt. Không hay rồi, bà ta hét lớn. Lý Anh Nam, với cương vị người đứng đầu đảo Đông Cực, ngay lập tức hiểu được tình hình. Sự việc lắp đặt thiết bị giám sát trong phòng Trương Dịch vốn đã gây xôn xao dư luận toàn cầu chỉ vài ngày trước. Giờ đây, việc hắn bị tấn công bởi những kẻ hô vang khẩu hiệu ủng hộ chính bà, chắc chắn sẽ khiến uy tín của bà bị tổn hại nghiêm trọng. Đúng là tai họa, bà ta rít lên. Trương Dịch vẫn bình tĩnh đối mặt với đám đông, mỉm cười nhẹ nhàng nhưng đầy uy lực, tiếp tục vẫy tay chào người dân, cảm ơn mọi người. Đảo Đông Cực luôn là nơi mà tôi trân trọng. Những lời lẽ hòa nhã và thái độ điềm tĩnh của hắn khiến người dân càng thêm ủng hộ. Trong khi đó, những kẻ gây rối đã kịp trốn thoát, để lại một vụ việc mà dư luận chắc chắn sẽ còn bàn tán rất lâu. Mọi chuyện đã quá rõ ràng, toàn bộ sự cố đều đang bị đổ lên đầu Lý Anh Nam. Những kẻ đó rốt cuộc từ đâu tới, dù ghét Trương Dịch đến thế, cũng đâu cần chọn ngay thời điểm này để làm loạn. Chẳng lẽ không tìm được chỗ vắng người hơn sao? Lý Anh Nam không giấu được sự lo lắng, bà ta nhận ra chuyện này sẽ gây ra hậu quả nghiêm trọng đối với hình ảnh của mình trong dư luận. Nhất là khi Trương Dịch vừa công bố quỹ giao lưu 100 tỷ nhằm giúp thanh niên đảo Đông Cực sang học tập và làm việc tại nước ngoài. Sáng kiến này đã khiến gần như toàn bộ giới trẻ trên đảo cảm phục và dành sự ủng hộ cho hắn. Vậy mà ngay sau bài phát biểu đầy ý nghĩa ấy, khi vừa ra khỏi cổng trường, hắn lại bị người ta ném rác. Bà ta tự hỏi, mọi người sẽ nghĩ gì? Dư luận sẽ phản ứng ra sao? Cảm giác bất an của Lý Anh Nam không hề sai. Sự cố này khiến toàn bộ người dân đảo Đông Cực phẫn nộ. Đặc biệt, đối với những người vốn đã cảm kích và kính nể Trương Dịch, sự việc này như giọt nước làm tràn ly. Trước đó, vụ giám sát lắp đặt trong phòng khách sạn của Trương Dịch đã làm họ khó chịu, giờ đây lại thêm chuyện hắn bị tấn công công khai. Ngay lập tức, dư luận hướng toàn bộ mũi nhọn về phía Lý Anh Nam, đại diện chính quyền đảo Đông Cực, quá đáng. Sao có thể đối xử với một doanh nhân tốt bụng và hữu nghị như vậy? Thật đáng thất vọng, lần này chúng ta lại bêu xấu toàn cầu rồi. Trước đây đã làm mất mặt với vụ giám sát, giờ còn thêm chuyện này, đúng là không biết xấu hổ. Trương Dịch được chào đón nồng nhiệt ở khắp nơi, nhưng đến đảo Đông Cực lại bị sỉ nhục, tôi thấy xấu hổ thay cho chính mình. Trương Dịch đứng trước hàng loạt máy quay, sắc mặt lạnh lùng. Hắn chậm rãi rút một chiếc khăn lụa đắt tiền ra, lau sạch những vết bẩn trên người. Sau đó, hắn cởi bỏ chiếc áo khoác tây phục hàng hiệu, giao cho vệ sĩ xử lý, chỉ còn lại chiếc sơ mi trắng gọn gàng. Nhìn thẳng vào ống kính, Trương Dịch nghiêm giọng. Những hành động này thực sự quá đáng, đây là sự sỉ nhục nhắm vào tôi. Các người có biết hậu quả của việc làm này không? Hắn dừng một chút, ánh mắt sắc như dao. Tôi không phải người dễ dàng bỏ qua, ai dám dành cho tôi một phần ác ý, tôi sẽ trả lại gấp 10, gấp trăm lần. Vụ giám sát, tôi đã nhẫn nhịn và không truy cứu. Nhưng các người được nước lấn tới, thậm chí còn tấn công tôi công khai. Được thôi, hãy chuẩn bị đón nhận cơn giận của tôi. Hắn hừ lạnh, không thèm nói thêm. Sau khi phát biểu, Trương Dịch bước lên chiếc Rolls Royce sang trọng và rời đi, để lại bầu không khí nặng nề phía sau. Người dân đảo Đông Cực cảm thấy xấu hổ và giận dữ hơn bao giờ hết.
Hầu hết đều tin rằng sự cố tại Đại học Tinh Hoa là do Lý Anh Nam đứng sau. Hàng loạt bình luận chỉ trích tràn ngập trên website chính quyền, hành động này là quá ngu ngốc. Không biết giữ thể diện cho chính mình, thật nhục nhã. Trương Dịch là doanh nhân được tôn trọng khắp nơi. Đến đảo Đông Cực lại bị lăng nhục như thế, chúng ta còn mặt mũi nào nữa? Tuy nhiên, không ít người bắt đầu lo lắng. Một người lên tiếng. Chúng ta không thể xem nhẹ lời nói của Trương Dịch. Trong giới kinh doanh, bất kỳ ai đối đầu với hắn đều chịu hậu quả nặng nề. Người khác ngập ngừng. Các cậu nghĩ hắn sẽ làm gì? Không thể nào, dù gì đảo Đông Cực cũng là một khu vực lớn, đâu dễ bị ảnh hưởng bởi một doanh nhân. Không, tôi thấy bất an. Trương Dịch không phải doanh nhân bình thường, sức ảnh hưởng của hắn quá lớn. Nếu hắn thực sự muốn ra tay, chúng ta phải chuẩn bị ứng phó ngay từ bây giờ. Trong văn phòng chính quyền, Lý Anh Nam tức giận đấm mạnh xuống bàn, đùa kiểu gì vậy? Chuyện này thì liên quan gì đến tôi sẽ đi ném trứng thối sao? Thư ký đứng bên cạnh dè dặt nhắc nhở. Lãnh đạo, trước đây khi tranh cử, quả thật chúng ta đã làm chuyện tương tự để đối phó đối thủ. Khụ khụ, đó là chuyện đã qua, hiện tại tôi là ai chứ? Lý Anh Nam trừng mắt nhìn bí thư, khiến hắn ta lập tức ngậm miệng, không dám nói thêm. Nhưng rốt cuộc bọn người đó là ai? Làm việc chẳng có chút đầu óc, không phải rõ ràng đổ hết bùn bẩn lên mặt tôi sao? Lý Anh Nam bực bội suy nghĩ. Thư ký cẩn trọng lên tiếng. Có thể là một số nhóm tự phát, những năm qua chúng ta từng hỗ trợ không ít tổ chức như vậy. Hai, đúng là không thành công thì phá hoại. Lý Anh Nam vuốt trán, cảm thấy đầu óc rối bời. Tuy nhiên, những lời Trương Dịch nói trước khi rời đi không khiến bà quá để tâm. Trong mắt bà, Trương Dịch chỉ là đang giận dữ nhất thời, buông lời cứng rắn để giữ thể diện. Dù sao, một tập đoàn cũng khó mà chống lại cả một khu vực. Cho dù có giành được lợi ích, tổn thất cũng sẽ không nhỏ. Làm gì có ai không yêu tiền, mà Trương Dịch, dù hào phóng đến mấy, cũng chẳng thể tự hủy hoại gia sản chỉ vì cơn giận. Trong khi đó, trên chiếc Rolls Royce, Trương Dịch đã lấy lại vẻ bình thản thường thấy. Khi điện thoại trong túi reo lên, hắn liếc nhìn màn hình, thấy tên Trần Tử Duy, rồi bấm nghe, alo. Từ đầu dây bên kia, một giọng nói vang lên. Trương Tổng, mọi việc đã được thực hiện theo chỉ đạo của ngài thấy hài lòng chứ? Trương Dịch cười nhạt, nét mặt thoáng hiện vẻ sắc sảo, cũng không tệ lắm. Thực tế, Lý Anh Nam không thể nghĩ ra nhóm người gây rối kia là do chính Trương Dịch sắp xếp. Tại sao phải làm vậy? Bởi vì Trương Dịch đã sẵn sàng đưa lực lượng của mình tiến vào đảo Đông Cực. Bước đầu tiên chính là thông qua thủ đoạn thương mại để đối phó với tập đoàn Mediatek trụ cột kinh tế của đảo, cũng là doanh nghiệp lớn duy nhất có tầm ảnh hưởng quốc tế tại đây. Nhưng nếu hắn công khai tấn công Mediatek, chắc chắn sẽ tạo ra làn sóng dư luận tiêu cực, kích động cả hai phía bờ biển. Do đó, hắn cần một cái cớ hợp lý. Việc thuê người đóng giả để ném trứng và rau héo, đồng thời hô khẩu hiệu ủng hộ Lý Anh Nam, chính là nước cờ đầu tiên trong kế hoạch của Trương Dịch. Suy xét kỹ, nếu không phải người của hắn, những kẻ đó có thể đã ném những thứ ghê tởm hơn, như chất bẩn chẳng hạn. Nhưng vì đây là kịch bản do Trương Dịch sắp xếp, tất cả đều nằm trong tính toán của hắn. Hơn nữa, nếu hắn không đồng ý, không ai có thể tiếp cận để ném đồ vật vào người hắn ở khoảng cách gần như vậy mà không bị phản ứng. Mục tiêu đã rõ, tạo ra một lý do chính đáng để thực hiện các động thái thương mại nhằm vào Mediatek. Điều này còn phù hợp với mong muốn của một số thế lực ở Thịnh Kinh, những kẻ không tiện ra tay công khai. Hành động của Trương Dịch dưới danh nghĩa bị xúc phạm cá nhân lại trở thành lá chắn hoàn hảo để tiến hành đòn đánh kinh tế. Trương Dịch cảm thấy hơi mệt sau nửa ngày bận rộn ở Đại học Tinh Hoa. Về đến khách sạn, hắn quẹt thẻ mở cửa, bước vào phòng. Trong đầu, hắn đã lên kế hoạch tắm rửa để thư giãn trước khi lên máy bay. Việc ngủ, hắn dự định tranh thủ trên chuyến bay là đủ. Khi cánh cửa đóng lại sau lưng, nụ cười thoáng hiện trên gương mặt lạnh lùng. Hắn biết, ván cờ đã bắt đầu và mọi quân bài đều đang trong tay hắn. Trên ban công của căn phòng, có một hồ bơi lơ lửng với thiết kế độc đáo, nhiệt độ nước được điều chỉnh linh hoạt. Hàng ngày, Trương Dịch thường tắm và bơi tại đây, tận hưởng không gian yên tĩnh và thư thái. Hắn vừa tiện tay cởi áo vừa bước về phía ban công. Nhưng đột nhiên, một mùi tanh thoảng qua trong không khí khiến Trương Dịch dừng lại. Mùi đó giống như mùi máu tươi, mang theo cảm giác bất an khiến da đầu hắn tê dần. Với một cơ thể đã được huấn luyện và nâng cấp nhiều lần, bản năng của Trương Dịch trở nên cực kỳ nhạy bén. Khả năng cảm nhận nguy hiểm của hắn vượt xa phần lớn loài người, thậm chí sánh ngang với những loài động vật săn mồi hàng đầu. Cảm giác nguy hiểm này không phải ngẫu nhiên, hắn nhận ra trong phòng có người lạ lẻn vào, và kẻ đó không phải người tốt. Có thể là sát thủ, hoặc một tên trộm. Ngay khi chân sắp bước ra ban công, Trương Dịch lập tức dừng lại, hắn lùi về phía sau chỉ trong tích tắc. Chính lúc này, từ góc khuất của ban công, một người đàn ông che mặt lao ra với tốc độ kinh người, tung cú đấm nhắm thẳng vào cổ họng Trương Dịch.
Đồng tử Trương Dịch co lại. Dù đã lâu không trực tiếp ra tay, nhưng phản xạ của hắn vẫn sắc bén. Đối phương tấn công nhanh và mạnh mẽ, chứng tỏ đây không phải kẻ tầm thường. Có lẽ là một đặc nhiệm hoặc sát thủ chuyên nghiệp, bởi cú đánh dứt khoát này hoàn toàn nhắm tới mục đích lấy mạng. Nếu mục tiêu của hắn là người khác, đòn đánh này chắc chắn sẽ đoạt mạng. Nhưng Trương Dịch không phải người bình thường. Khi nắm đấm gần chạm tới, ánh mắt hắn lạnh băng. Trong khoảnh khắc, Trương Dịch nhanh hơn một nhịp, chụp lấy cổ tay đối phương. Gã đàn ông che mặt thoáng sững sờ, hắn không ngờ Trương Dịch không chỉ né được mà còn phản đòn ngay lập tức. Không chút do dự, Trương Dịch dùng lực bóp chặt cổ tay của gã, một tiếng rắc vang lên. Xương cổ tay bị bẻ gãy, như thể một cành cây khô bị bẻ đôi. Gã đàn ông hét lên đau đớn, nhưng không để cơn đau làm chậm phản ứng, hắn nhanh chóng rút một con dao găm từ thắt lưng, đâm thẳng vào ngực Trương Dịch. Trương Dịch đã lường trước điều này, hắn né sang bên, rồi tung một cú đấm mạnh mẽ vào bả vai đối phương, đánh vỡ khớp vai chỉ trong một đòn. Chỉ trong tích tắc, cả hai cánh tay của gã đàn ông đã bị Trương Dịch vô hiệu hóa. Nhưng khi hắn còn chưa kịp thở phào, cảm giác nguy hiểm phía sau vẫn chưa biến mất. Tiếng bọt nước vang lên. Từ trong hồ bơi, một người đàn ông khác trồi lên, tay cầm một khẩu súng lục được gắn ống giảm thanh, họng súng đen ngòm nhắm thẳng vào Trương Dịch. Khoảng cách chưa đến 5 mét. Dù phản ứng nhanh đến mấy, Trương Dịch cũng không thể vượt qua tốc độ của một viên đạn. Không chút do dự, tên sát thủ bóp cò, phụt. Tiếng súng nhỏ nhưng đủ để Trương Dịch cảm nhận viên đạn cắm thẳng vào người mình. Hắn bị lực đạn đẩy lùi vài bước, ngã mạnh xuống sàn ban công. Trong hồ bơi, tên sát thủ vừa nhìn thấy Trương Dịch ngã xuống liền thở phào nhẹ nhõm. Thật không ngờ hắn lại có thân thủ lợi hại đến vậy. Ban đầu, kế hoạch của hắn là trốn trong bể bơi, tạo ra một vụ tai nạn chết đuối để giết Trương Dịch mà không gây chú ý. Cấp trên của hắn đã dặn, tốt nhất là phải lặng lẽ xử lý, tránh để sự việc làm lớn vì Trương Dịch là người có danh tiếng, nếu bị phát hiện sẽ kéo theo rắc rối không nhỏ và khó kiểm soát dư luận. Nhưng Trương Dịch không chỉ phát hiện ra sự hiện diện của chúng, mà còn nhanh chóng vô hiệu hóa đồng bọn của hắn trong chớp mắt. Điều này buộc hắn phải dùng đến súng phương án cuối cùng. Hắn bước tới gần đồng bọn bị Trương Dịch phế cả hai tay, khẽ hỏi, ổn chứ? Tên kia vì đau đớn cực độ mà gân xanh nổi đầy trán, nhưng vẫn cố nén không rên gì để tránh làm kinh động. Hắn chết là được, chúng ta đi ngay, nếu không sẽ rắc rối lớn. Được. Tên sát thủ gật đầu, theo thói quen nghề nghiệp, tiến lại gần thi thể của Trương Dịch để kiểm tra lần cuối. Nhưng khi cúi xuống, hắn sững sờ, không có một vết máu nào trên người Trương Dịch. Đúng lúc đó, Trương Dịch đột ngột mở mắt, tay phải chĩa thẳng vào ngực hắn. Một chùm sáng trắng mạnh mẽ xuyên thẳng qua tim kẻ tấn công, kết liễu hắn ngay tại chỗ. Tên sát thủ gục xuống, mắt trợn trừng, chết mà vẫn không hiểu chuyện gì xảy ra. Hắn rõ ràng đã bắn trúng mục tiêu, vậy mà Trương Dịch lại không hề hấn gì. Trương Dịch từ từ đứng dậy, phủi bụi trên người, rồi thở dài. Bộ giáp này đúng là đáng giá, chẳng hề có cảm giác gì cả. Giọng nói của Nguyệt Thần vang lên trong đầu hắn. Ta đã nói rồi, kể cả RPG cũng không làm gì được bộ giáp này, sóng xung kích cũng bị triệt tiêu đến 95%. Bộ giáp này là sản phẩm mà Nguyệt Thần chế tạo riêng cho Trương Dịch trước khi hắn đến đảo Đông Cực. Ban đầu, hắn chỉ nghĩ nó là món đồ công nghệ để trưng diện, không ngờ hôm nay lại cứu mạng mình. Rốt cuộc là ai muốn lấy mạng ta? Ánh mắt Trương Dịch lạnh như băng, nhìn về phía tên sát thủ còn lại. Gã nhận ra tình huống không ổn, nhanh chóng cắn vỡ viên thuốc độc giấu trong răng, máu xanh trào ra từ khóe miệng. Trong vài giây ngắn ngủi, hắn ngã xuống và chết ngay tại chỗ. Trương Dịch quan sát thi thể, lẩm bẩm. Nhìn kỹ kỹ năng và phản ứng của chúng, chắc chắn đã qua huấn luyện chuyên nghiệp, không phải loại sát thủ tầm thường. Dù không lấy được bất kỳ thông tin nào từ những kẻ này, nhưng điều đó chỉ khiến hắn càng thêm phẫn nộ. Có người muốn hắn chết. Với tính cách từ trước đến nay, Trương Dịch không bao giờ để mình chịu thiệt mà không trả lại gấp bội. Cảm giác bị kẻ khác âm mưu đoạt mạng càng khiến hắn không thể tha thứ. Hắn cầm điện thoại, gọi cho Lưu Tử Hào. Dẫn người tới đây ngay, báo cảnh sát và thông báo toàn bộ truyền thông đảo Đông Cực. Chuyện này cần được xử lý rốt ráo. Dù không phải do hắn sắp đặt, nhưng tình huống này rõ ràng có thể được tận dụng để đẩy trách nhiệm lên đầu Lý Anh Nam. Chưa đầy 30 phút sau, Lưu Tử Hào dẫn người tới hiện trường. Ban đầu, hắn ta nghĩ có người đột nhập hoặc lắp đặt thiết bị giám sát, nhưng khi bước vào phòng, hắn lập tức sững lại. Máu loang đầy sàn nhà, hai thi thể nằm bất động, một người tay còn cầm súng. Lưu Tử Hào hít sâu, cố giữ bình tĩnh, nhưng khi nhìn thấy Trương Dịch ngồi trên ghế sofa, vẻ mặt bình thản, tay chậm rãi hút thuốc, hắn ta thở phào nhẹ nhõm. Trương tổng, ngài không sao chứ? Trương Dịch nhả khói, ánh mắt sắc lạnh. Tôi ổn, nhưng hai tên này không có cơ hội báo cáo lại cho kẻ đứng sau nữa. Tiên sinh, có thể cho tôi biết chuyện gì vừa xảy ra không?
Lưu Tử Hào bước đến trước mặt Trương Dịch, ánh mắt lộ rõ sự tự trách. Có lẽ bọn chúng lẻn vào lúc chúng ta rời đi, với mục đích ám sát tôi. Ra tay rất quyết liệt, thậm chí còn sử dụng súng, Trương Dịch nói với giọng nhàn nhạt, không hề tỏ ý trách cứ. Dù sao, tại một khách sạn cao cấp nhất đảo Đông Cực như thế này, ai mà ngờ được lại có sát thủ có thể vượt qua an ninh để đột nhập. Kiểm tra trên người bọn chúng xem có gì giúp xác định danh tính không. Trương Dịch chỉ vào hai xác chết trên sàn nhà. Dù trong lòng không kỳ vọng nhiều, hắn vẫn muốn thử. Những sát thủ chuyên nghiệp thường rất kín kẽ, hiếm khi để lại bất kỳ manh mối nào. Lưu Tử Hào khẽ gật đầu, rút ra một đôi găng tay trắng mang theo bên mình rồi tiến lại kiểm tra hai thi thể. Việc Lưu Tử Hào luôn mang găng tay có thể dễ dàng giải thích, hắn ta từng là đặc nhiệm nên đã quen chuẩn bị cho mọi tình huống mà không để lại dấu vết. Chỉ sau vài phút, Lưu Tử Hào ngẩng đầu lên, ánh mắt nghiêm trọng. Tiên sinh, cả hai đều là lính chuyên nghiệp, nhìn những vết chai trên tay và các vết đạn trên cơ thể, tôi có thể khẳng định điều đó. Hắn ta dừng lại, ánh mắt thoáng lộ vẻ chán ghét. Hơn nữa, tôi đã biết bọn chúng là ai. Ồ, Trương Dịch nhướng mày, vẻ hơi ngạc nhiên, anh biết bọn chúng. Lưu Tử Hào lật phần áo sơ mi của một trong hai người, để lộ hình thêu một con đại bàng hai đầu màu đen ở thắt lưng. Bọn chúng thuộc tổ chức lính đánh thuê quốc tế tên là Hai Đầu Ưng. Hai Đầu Ưng. Cái tên này hoàn toàn xa lạ với Trương Dịch, nhưng hắn chắc chắn một điều, bản thân chưa từng có bất kỳ liên hệ nào với tổ chức này. Lưu Tử Hào giải thích, đây là một tổ chức lính đánh thuê quốc tế, chuyên nhận tiền để thực hiện nhiệm vụ cho người khác. Rõ ràng có kẻ muốn ra tay với ngài, nhưng không muốn để lộ danh tính, nên đã thuê bọn chúng hành động. Trương Dịch gật đầu, nét mặt không hề biến đổi, hoàn toàn bình thản, như thể chuyện vừa xảy ra chỉ là một việc nhỏ nhặt. Thực tế, với công nghệ của Nguyệt Thần trong tay, những trò ám sát kiểu này chỉ như trò trẻ con đối với hắn, chẳng đủ gây nguy hiểm. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa hắn buông lỏng cảnh giác. Có lần thứ nhất, chắc chắn sẽ có lần thứ hai. Nếu lần này không thành, lần sau có thể còn nguy hiểm hơn. Trong đầu hắn thoáng hiện lên những kịch bản tệ hơn, không phải súng lục, mà có thể là RPG, hoặc thậm chí xe bọc thép tấn công. Chúng ta cần rời khỏi đây ngay, đây là nơi không thể ở lâu, Trương Dịch nói. Nhưng trước khi đi, hãy làm sáng tỏ chuyện này. Dù gì cũng phải tìm một người để gánh trách nhiệm, chẳng lẽ tay tôi bẩn mà không được gì sao? Hắn giơ tay lên, nhìn đôi bàn tay trắng trẻo nhưng mạnh mẽ như một cỗ máy giết người, lạnh lùng buông lời. Lưu Tử Hào lập tức đáp, tôi đã làm theo chỉ thị của ngài, liên hệ cơ quan trị an và thông báo với toàn bộ truyền thông lớn. Hiện tại, các phóng viên đã có mặt bên ngoài khách sạn, chỉ chờ để được phỏng vấn ngài. Nghe vậy, Trương Dịch khẽ gật đầu. Tốt lắm, không cần chờ cơ quan trị an, cho phóng viên vào trước. Theo quy trình thông thường trong những vụ việc như thế này, đáng lẽ nên thông báo cho cơ quan trị an trước tiên để đảm bảo hiện trường được bảo vệ. Tuy nhiên, với Trương Dịch, điều đó không phù hợp với ý định của hắn. Hắn biết rõ, một khi lính đánh thuê chuyên nghiệp đã ra tay, thì gần như không để lại manh mối nào. Nếu cảnh sát vào cuộc, họ chắc chắn sẽ phong tỏa hiện trường và ngăn truyền thông tiếp cận. Điều này sẽ làm giảm hiệu quả mà Trương Dịch muốn đạt được. Trái lại, hắn muốn biến vụ việc lần này thành tâm điểm dư luận, khiến mọi người không thể ngó lơ. Ban đầu, Trương Dịch còn lo rằng việc trả thù vì bị giám sát và ném trứng sẽ bị coi là quá nhỏ nhen. Nhưng bây giờ thì khác, hắn đã bị ám sát tại khách sạn 5 sao trên đảo Đông Cực. Với mức độ nghiêm trọng này, dù có trả đũa tàn khốc đến đâu, cũng chẳng ai dám nói là hắn quá đáng. Để phóng viên vào đây, Trương Dịch ra lệnh. Lưu Tử Hào gật đầu. Rõ, thưa ngài. Hắn ta lập tức dùng bộ đàm liên hệ với đội bảo vệ ở cửa ra vào khách sạn. Cho phép nhóm phóng viên vào, chú ý kiểm soát số lượng và kiểm tra an ninh nghiêm ngặt. Tuyệt đối không được để bất kỳ mối đe dọa nào lọt qua. Dù không rõ Trương Dịch làm thế nào để tay không hạ gục hai lính đánh thuê được huấn luyện bài bản, nhưng với tư cách người phụ trách an ninh, Lưu Tử Hào buộc phải tính đến khả năng vẫn còn sát thủ trà trộn trong nhóm phóng viên. Chỉ một lát sau, những phóng viên đã được kiểm tra nhanh chóng kéo nhau lên phòng của Trương Dịch, vẻ mặt đầy hứng khởi. Suốt mấy ngày nằm vùng dưới sảnh khách sạn, họ thậm chí còn chưa có cơ hội nhìn thấy Trương Dịch, chứ đừng nói đến chuyện phỏng vấn. Hôm nay, khi hắn sắp rời khỏi đảo Đông Cực, họ tưởng như không còn cơ hội săn được tin tức nào lớn lao. Nhưng bất ngờ thay, Trương Dịch lại chủ động mời họ lên phòng. Điều này không khỏi khiến họ nghĩ rằng một sự kiện quan trọng sắp diễn ra. Khi bước vào phòng, các phóng viên đều sững người. Hai xác chết nằm ngay giữa sàn, máu vẫn còn vương trên nền nhà, một trong hai xác còn cầm súng trong tay. Khung cảnh vượt xa trí tưởng tượng của họ, ai nấy đều nhận ra đây không chỉ là một sự kiện lớn mà còn là tin tức chấn động. Dẫu đối mặt với hiện trường đáng sợ, không một phóng viên nào cảm thấy hoảng sợ. Ngược lại, họ như những con ruồi ngửi thấy mùi máu, lao vào đặt câu hỏi dồn dập. Trương Dịch tiên sinh,
Chuyện gì đã xảy ra ở đây? Vì sao lại có hai người chết trong phòng ngài? Ngài có thể giải thích được không? Trương Dịch đối diện ống kính, nét mặt nghiêm nghị. Khi tôi vừa trở về phòng, bất ngờ bị hai sát thủ xông vào ám sát. Hắn chỉ tay về phía Lưu Tử Hào. May mắn thay, đội bảo vệ của tôi đã phản ứng kịp thời và ngăn chặn bọn chúng. Trong lúc giao tranh, một kẻ bị hạ gục do phòng vệ chính đáng, còn kẻ kia đã tự sát bằng cách nuốt thuốc độc. Giọng nói của hắn trầm ổn, nhưng mỗi lời đều như một đòn nặng nề đánh vào tâm trí người nghe, khiến mọi ánh mắt đổ dồn về hắn trong sự kinh ngạc xen lẫn tò mò. Đám phóng viên nghe tin kích động, sự phấn khích dâng trào như lửa đốt. Ống kính máy quay đồng loạt hướng về phía Trương Dịch và hiện trường, chụp lia lịa như điên cuồng. Trong đầu họ đã hiện lên hàng ngàn tiêu đề giật gân để phủ kín trang nhất của mọi tờ báo.